tôi tên là Lâm Trì, đến để phỏng vấn vị trí trợ lý thiết kế. Bộ phận nhân sự sàng lọc hồ sơ kiểu gì vậy? Còn chưa tốt nghiệp đại học, Ôn Nhiên Lâm Trì, người thừa kế Ôn thị. Đinh Giao, tổng giám phòng thiết kế Nhan thị, thì có tư cách gì làm nhân viên của tôi? Bởi vì tôi là quán quân cuộc thi thiết kế ngôi sao trang sức của năm nay. Những bản thiết kế trên bàn của cô đủ để chứng minh tư cách của tôi. Nhan Vọng Thư, tổng giám bộ phận tiếp thị. Đinh Giao, thì ra cô thua cô ta sao? Nói đi, tại sao muốn đến trang sức Nhan thị làm trợ lý thiết kế? Vì anh đó. Nhan Vọng Thư, anh nghĩ anh đổi tên là tôi không tìm được anh sao? 16 năm trước, ông nội, con thích cái này. Thằng cháu ta có mắt nhìn đấy. Đây chính là hộp hương hoa văn chỉ, độc nhất vô nhị. Đi, đem nó cho cậu chủ nhỏ. Tôi không đưa. Không xong rồi, Ôn lão gia ông ấy tự kết liễu rồi. Tôi sẽ không bao giờ quên. Các người đã cướp đi tất cả của Ôn gia, ép ông nội ta đến mất mạng. 10 năm, Ôn Nhiên đứa con gái mồ côi của Ôn gia trở lại rồi. Trang sức Nhan thị đem hộp hương hoa văn chỉ bạc tặng cho ngành công nghiệp trang sức, làm giải thưởng cao nhất của cuộc thi năm nay. Sao cái ta nhận được lại là hộp hương hoa văn chỉ giả? Cô dựa vào đâu mà nói nó là giả? Trừ khi cô chính là Ôn Nhiên, đứa con gái mồ côi của Ôn gia. Tôi đã đợi cô 10 năm, cuối cùng cô cũng trở lại. Chào mừng đến với công ty. Muốn có nó thì hãy dựa vào bản lĩnh mà giành lấy hộp hương hoa văn chỉ thật đi. Thứ tôi muốn còn có anh và cả Nhan thị. Từ năm 12 tuổi, ý nghĩa cuộc sống của tôi chính là trả thù. Lâm Trì, tôi đã nói rồi, nhường giải nhất cuộc thi trang sức cho cô rồi mà. Sao cô còn hát rượu lên váy tôi? Cô làm vậy lát nữa tôi lên nhận giải kiểu gì? Tôi là người thiết kế đạt giải nhất mà lại có ý định hãm hại một kẻ về nhì sao? Sao lại bất cẩn thế này? Đây chính là bộ sưu tập cao cấp Trương Kiệt Xuất, trợ lý phòng thiết kế của đại sư Vệ An đó. Làm bẩn rồi thì trả lại kiểu gì đây? Lâm Trì, cô ủy mình đoạt được giải mà dám bắt nạt nhân viên cũ của công ty sao? Sau này chẳng phải lên mặt sao? Tôi nghĩ Lâm Trì, cô ấy cũng không cố ý. Cô, thôi được rồi, bây giờ là tôi hát đấy. Lâm Trì, cô điên rồi. Đồ cao cấp của đại sư Vệ An thường được may bằng đường may gấp khúc, còn cái váy của cô thì dùng đường may thẳng. Nên tôi nghĩ một cái váy giả chắc cũng chẳng đáng giá bao nhiêu. Cô là con bé nhà quê, thấy hàng hiệu nào bao giờ? Cô nói bậy bạ gì đó, lười nói nhảm với các người. Một cái váy, tôi đền cho cô là được rồi. Làm sạch trước đã. Cách cô bắt chuyện quá vụng về. Tôi nghĩ Thư tổng có thể là hiểu lầm rồi. Tôi chỉ bị viên kim cương đen thiết kế tinh xảo này hấp dẫn thôi. Nếu nói có ý đồ gì thì cũng là anh, chủ nhân của viên kim cương đen này mà thôi. Thư tổng, anh dẫm lên váy của tôi rồi. Tuy nó không phải hàng cao cấp gì, nhưng tôi cũng không muốn nó dính bụi bẩn. Xin lỗi. Cái này coi như là lời xin lỗi vậy. Nhan Vọng Thư, cái châm cái áo này vốn dĩ là của tôi. Tiểu công chúa lớn rồi sao? Ôn Thực Sơ, chủ tịch của Ôn thị. Đây là do ba con trước khi mất tự tay điêu khắc, ông nội tặng con làm quà sinh nhật 12 tuổi trước. Đẹp quá. Lễ trao giải chính thức bắt đầu. Tiếp theo, sắp trao giải là giải thưởng
ngôi sao trang sức, giải nhất cuộc thi thiết kế. Xin mời người đạt giải nhất. Lâm Trì tiểu thư. Chờ đã. Cô ta đạo nhái, không thể trao giải cho cô ta. Tôi đã nói rồi mà, Lý Biển, trợ lý thiết kế Nhan Thị. Gà rừng sao có thể biến thành phượng hoàng, một con bé nhà quê không biết từ đâu chui ra. Sao có thể hơn được Tổng Giám đốc Đinh? Từ khi Tổng Giám đốc Đinh tốt nghiệp về nước, tham gia cuộc thi 5 năm trước, vẫn luôn là Tổng Giám đốc Đinh giành giải nhất. Tôi cũng không tin Lâm Trì có thể giỏi hơn Tổng Giám đốc Đinh của chúng tôi. Lý luật sư, anh có bằng chứng gì không? Tôi là luật sư của tập đoàn Nhan Thị, từ sơ yếu lý lịch do Lâm Trì tiểu thư cung cấp, chúng tôi đã điều tra studio thực tập, trên sơ yếu lý lịch và trường trung học tốt nghiệp đều không tìm thấy Lâm Trì. Lâm Trì, cô đây là lừa đảo. Công ty có thể sa thải cô. Tôi cứ tưởng Lý luật sư có bằng chứng gì ghê gớm lắm. Không lẽ cuộc thi thiết kế so tài không phải là tác phẩm mà là tốt nghiệp từ trường trung học nào sao? Hay nói cách khác, giải thưởng này chỉ có Tổng Giám đốc Đinh mới được nhận, những người khác không được đụng vào. Thưa Tổng, anh nói xem, nói bậy bạ gì đó, rõ ràng là cô ăn cắp tác phẩm của người khác tham gia cuộc thi. Đồ vô dụng, đã lâu như vậy rồi vẫn chưa tìm ra kẻ đứng đầu đó cho tôi. Thuộc hạ hiểu, giải nhất chỉ có thể là của cô. Chỉ khi có được vị trí đứng đầu trong giới thiết kế trang sức mới có thể khiến Nhan lão gia gật đầu, ép Nhan Vọng Thư cưới tôi vào nhà họ Nhan. Tác giả này có thể dùng tên giả, muốn tìm ra e là hơi khó khăn. Phải tìm ra cô ta, và như trước đây dùng tiền giải quyết. Nếu cô ta không biết điều thì anh biết phải làm gì rồi đấy. Vâng. Cô là nhớ ra điều gì sao? Cô đừng nói bậy. Làm một giao dịch thế nào? Tôi nhường giải nhất cho cô, nhưng tôi cũng phải được ở lại Nhan Thị làm việc. Sao có thể? Cô từ bỏ giải nhất sao? Chẳng phải chứng minh cô thật sự đạo nhái sao? Vậy vẫn sẽ bị Nhan Thị đuổi đi. Vậy thì phải xem giải thưởng này trong lòng Tổng Giám đốc Đinh có trọng lượng thế nào. Đây là thứ tôi lấy được từ Bernie Studio ở nước M, là giấy đăng ký bản quyền. Trên này có dấu ấn của Bernie, còn tác phẩm dự thi mà cô Lâm Trì đã nộp và bản thiết kế này gần như giống hệt nhau. Cô nói xem, có phải đạo nhái không? Bản thiết kế mà luật sư Lý đưa ra cũng không có ngày tháng, nên cũng khó nói là Lâm Trì tham khảo ý tưởng của Bernie hay Bernie và Lâm Trì tình cờ trùng ý tưởng Tổng Giám đốc Đinh. Sao cô lại banh vực con nha đầu hoang dã này? Tôi không ngại thi đấu lại với Tổng Giám đốc Đinh một lần nữa. Nếu tôi thua, tôi sẽ trả lại phần thưởng mà tôi nhận được hôm trước, hộp hương hoa văn chỉ bạc cho chương trình. Đó là hộp hương hoa văn chỉ bạc độc nhất vô nhị, trên toàn thế giới chỉ có một cái này. Có bao nhiêu tiền cũng không mua được. Con bé này thật mạnh miệng, nói bỏ là bỏ. Tổng Giám đốc Đinh thấy thế nào? Thi đấu tại chỗ, cũng để Tổng Giám đốc Đinh giành chiến thắng một cách quang minh chính đại. Hôm nay là sự kiện long trọng nhất của ngành trang sức. Nhan Thị lại là đơn vị tổ chức sự kiện, không cần thiết vì một nhân viên nhỏ của Nhan Thị mà làm rối loạn sự kiện hôm nay. Chi bằng chúng ta trao giải nhất trước, hãy gác lại chuyện này, đợi đến khi sự thật được sáng tỏ rồi ban hành cũng không muộn. Tôi nghĩ Tổng Giám đốc Đinh đề nghị gác lại thì cứ làm vậy đi. Xin lỗi mọi người đã làm phiền hứng thú của mọi người. Tôi lại thấy khá thú vị. Nhiều người ở đây chưa từng thấy nhà thiết kế vẽ tại chỗ. Tôi cũng đã lâu không thấy Đinh giao vẽ. Nhan Thị luôn giữ đúng quy tắc, sẽ không oan uổng người tốt, cũng sẽ không bỏ qua một kẻ đạo nhái nào. Nhan Vọng Thư, anh phải biết tôi là Ôn Nhiên. Tôi trở về để trả thù. Anh có sợ không? Được rồi. Tổng Giám đốc Đinh, tay tôi, tay cô bị sao vậy? Như vậy thì làm sao vẽ được? Mau gọi xe cấp cứu, nhanh lên. Nếu xe cấp cứu đến muộn thì tay sẽ khỏi mất. Hy vọng năng lực của cô xứng đáng với cái miệng sắc bén của cô. Không cần làm phiền Tổng Giám đốc Đinh. Nếu ngay tại đây tôi vẽ ra được bức tranh đó thì vừa có thể chứng minh tôi có năng khiếu thiết kế, vừa có thể chứng minh tôi có khả năng vẽ. Cô đã đạo nhái một lần rồi, đạo nhái thêm lần nữa thì có gì khó. Ít nhất có thể chứng minh tôi có năng khiếu thiết kế, có khả năng vẽ tranh, không như người nào đó chỉ biết lâm trận bỏ chạy. Anh thấy sao? Thưa Tổng, đưa giấy và bút cho cô ta. Chỉ 15 phút thôi, đừng lãng phí thời gian của mọi người. Không thể nào. Sao cô ta có thể vẽ tay mà ra được những đường nét uyển chuyển như vậy?
không cần bất kỳ dụng cụ nào, mà vẫn có thể nắm bắt chính xác tỷ lệ giữa kim cương chủ và kim cương phụ. Kỹ thuật này so với Nhan lão gia năm xưa cũng không hề kém cạnh. Không ngờ đây lại là tay nghề của một cô gái hơn 20 tuổi. Biết đâu kỹ thuật của Tổng Giám đốc Đinh còn tốt hơn, chỉ là tay bị thương thôi mà. Tiểu Nhiên, Nhan gia, Bạch Vĩ Lương, chủ tịch Bernie Studio. Cái tên Nhan Vọng Thư đó không đơn giản như con thấy đâu. Lần này về nước nhất định phải che giấu tài năng mới có thể bảo vệ được bản thân. Xin lỗi, có lẽ tôi sẽ phụ sự kỳ vọng của mọi người. Thật không dám giấu giếm, vì phần trước tôi đã luyện tập rất nhiều nên khá quen thuộc. Nhưng phần sau không có dụng cụ, e rằng tôi không thể hoàn thành. Tôi đã nói rồi mà, sao có thể có người vượt qua được Tổng Giám đốc Đinh chứ? Từ trước đến nay tôi đều rất ngưỡng mộ năng lực của Tổng Giám đốc Đinh. Hôm nay không được thấy, thật đáng tiếc. Hy vọng sau này có thể học hỏi Tổng Giám đốc Đinh nhiều hơn. Thà nhận thua cũng không muốn thể hiện kỹ thuật thật sự. Là sợ bại lộ thân phận sao? Tài nghệ không bằng người. Vậy thì cuộc thi lần này người đạt được giải nhất phải là Đinh Giao. Thứ tôi muốn không phải là một giải nhất, mà là toàn bộ nhan gia của anh. Tôi sẽ không để ông mất không nhắm mắt. Trời ban cho cô tài năng, cô phải biết Nhan thị có thể nâng cô lên, cũng có thể hủy hoại cô. Đừng giở trò trước mặt tôi. Giải nhất này vốn dĩ nên thuộc về Tổng Giám đốc Đinh, sau này làm việc ở Nhan thị. Mong Tổng Giám đốc Đinh và Thư Tổng quan tâm nhiều hơn. Vương phu nhân, túi của bà. Đây là trà gì vậy? Trà túi hòa tan sao? Tôi chỉ uống trà xanh Long Tĩnh. Trước tiết thanh minh phải dùng nước xương pha. Xin lỗi Vương phu nhân, tôi sẽ đổi cho bà ngay. Đinh Giao không nói cho cô sao? Sở thích của tôi ai cũng biết. Cầm tách trà cũng không vững, còn làm nhà thiết kế gì nữa? Vừa rồi còn liếc mắt đưa tình với Thư Tổng. Thứ trò vặt này tôi thấy nhiều rồi. Đi theo tôi, đưa cô đi bôi thuốc. Không cần đâu. Không sao. Sao lại không sao? Đôi tay là linh hồn của nhà thiết kế. Cái tay này mà bị thương thì tổn thất là cả Nhan thị. Tay của tôi tự nhiên lại bị chuột rút thế này. Giờ làm sao đây? Tay của tôi không vẽ được bản thiết kế nữa thì cái này có tính là tai nạn lao động không? Tôi còn chút việc, tôi đi trước nhé, hôm khác lại đến. Vết thương ban ngày tác dụng phụ lớn vậy sao? Lại giở trò gì nữa đây? Anh làm gì vậy? Thả tôi xuống. Có trách nhiệm với nhân viên của mình. Đưa cô đến bệnh viện. Đau dạ dày bệnh cũ rồi. Nghỉ một lát là được, không cần đến bệnh viện. Đừng cố quá. Cần báo cho người nhà không? Bạn trai? Tôi không có bạn trai. Cô tỉnh rồi sao? May mà bạn trai cô đưa cô đến kịp thời. Anh ấy không phải bạn trai tôi, là ông chủ của tôi. Vậy ông chủ cô bận trước bận sau cũng chu đáo đấy chứ. Anh ấy đi đóng phí rồi, lát nữa sẽ đến với cô. Tôi đi mua cháo cho cô. Tỉnh dậy đừng cử động lung tung, đợi tôi về. Anh đã tìm thấy chứng cứ phi pháp năm đó của Nhan Bất Lương rồi. Chắc vẫn còn ở nhà cũ họ Nhan.
Tránh ra, tôi có việc gấp. Việc gì còn quan trọng hơn mạng sống của cô? Có chứ, lấy mạng ông nội anh. Mạng của cô không quyết định được. Nhỡ là điện thoại của sư huynh mà bị Nhan Vọng Thư nhìn thấy thì tiêu đời. Cô làm gì vậy? Côn trùng, có côn trùng trên người anh, tôi giúp anh đuổi nó đi rồi. Cô đang sợ hãi, ai gọi cho cô vậy? Chủ nhà, dạo này giục tôi đóng tiền nhà. Tôi mới đi làm chưa được bao lâu, thu nhập không nhiều. Xuống đi. Tiền coi như tôi cho cô mượn, trừ vào lương tháng sau của cô nghèo đến mức này rồi mà không nghĩ đến việc lấy lại những thứ thuộc về mình sao? Anh nói gì? Tôi nói là giải nhất cuộc thi thiết kế. Lần này không lấy được thì lần sau có thể. Với tài năng của cô có thể vượt qua Đinh Giao. Chẳng phải anh đã nhường giải thưởng cho Đinh Giao sao? Tối nay cô cứ ở lại đây một đêm cho đàng hoàng. Tôi đi trước đây. Không được, tôi phải tìm cách vào nhà cũ họ Nhan. Anh không thể đi. Lỡ tôi đột nhiên phát bệnh cần phẫu thuật mà đến một người ký cho tôi còn không có. Vừa rồi là ai muốn chạy trốn bị tôi chặn lại. Bây giờ mới biết sợ. Tôi thấy Thư tổng nói rất đúng. Con người mà thì phải sống cho tốt mới có thể lấy lại tất cả những gì thuộc về mình. Thôi được rồi, tôi đi trước đây. Anh không thể để tôi một mình. Cô sẽ không mong tôi ở bệnh viện chứ? Loại địa điểm này qua đêm này làm nũng mẻ nheo cũng vô dụng. Buông tay. Nếu không thì anh đưa tôi về nhà đi. Tôi nghe nói biệt thự cũ của nhà họ Nhan rất sang trọng. Muốn đến biệt thự cũ, cuối cùng cũng lộ đuôi cáo rồi. Cô tưởng biệt thự cũ nhà họ Nhan là ký túc xá nhân viên sao? Công ty cũng sắp xếp cho tôi một phòng. Nhưng anh là cháu trai duy nhất của nhà họ Nhan, Nhan Vọng Thư mà. Vậy có thể là tôi đã nghĩ nhiều rồi. Tổng giám đốc Đinh và anh ngang cấp, nhưng lại luôn rất cung kính với anh. Tôi cứ tưởng anh là họ hàng của nhà họ Nhan chứ. Tôi từ trước đến nay chỉ là chính tôi. Còn cô vừa nãy làm nũng không giống cô lắm. Thư tổng đừng tự ý quyết định tôi là người như thế nào, bởi vì tôi bất cứ lúc nào cũng có thể trở thành người mà tôi muốn. Đàn bà như cô tôi gặp nhiều rồi. Cô chỉ có chút thủ đoạn này thôi. Thư tổng, quên những gì tôi đã nói rồi sao? Tôi bất cứ lúc nào cũng có thể trở thành người mà tôi muốn. Đừng khóa cửa, còn người khác nữa. Còn người ở đây mà. Có cái thiết bị gây nhiễu tín hiệu này thì cô đừng hòng gọi được cuộc điện thoại nào, đừng hòng gửi tin nhắn được. Lâm Trì, tối nay cô cứ ở bên trong này đi. Ban ngày thì vẫn còn sóng, sao đến tối lại mất rồi nhỉ? Người phụ nữ này hôm qua chăm sóc cô ta cả đêm mà chẳng có lấy một tin nhắn nào. Cái đồ xấu xa Nhan Vọng Thư này, đến cả nhân viên mất tích mà cũng không biết sao. Tôi dựa vào đâu mà phải gọi cho cô ta? Không gọi. Đói quá. Biết thế, tối qua bát cháo đó đã uống cho cẩn thận. Ngủ đi. Ngủ rồi sẽ không thấy đói nữa. Dậy đi. Cô làm gì thế này? Dậy mau. Cô là ai? Sao lại ngủ ở phòng triển lãm thế này? Anh bạn,
Hôm qua anh khóa tôi ở đây. Tôi cũng muốn ra ngoài lắm chứ. Xin lỗi, cô ta là kẻ trộm, không thể để cô ta đi được. Tối qua, phòng triển lãm đã bị mất một khuôn mẫu rất quý giá. Mời cô về với tôi để hỗ trợ điều tra. Hôm qua phòng triển lãm đã đóng cửa, lẽ ra không có kẻ trộm nào vào được. Nên tôi nghi ngờ là nhân viên giám sát tự trộm đấy. Đồ đã mất thì kiểm tra camera chứ. Hôm qua camera vẫn đang bảo trì, từ sáng đến tối đều không quay được gì cả. Cô nói xem sao lại trùng hợp thế. Camera đang được kiểm tra. Hôm qua lại đúng lúc cô đang kiểm kê hiện vật. Tiếp theo, khuôn mẫu sản phẩm mới đã bị mất. Tiểu thư Lâm, vẫn là mời cô về với tôi để điều tra một chút. Chờ đã, có lẽ kẻ trộm là trợ lý Trương. Lâm Trì, cô chuột dạ sao? Cô như chó điên cắn bừa bãi. Xin hỏi trợ lý Trương hôm qua có đến phòng triển lãm không? Hôm qua tôi không đến, tôi sáng nay mới đến. Cô đừng hòng vu khống tôi. Trợ lý Trương, anh có biết tại sao bao nhiêu năm rồi anh vẫn chỉ là trợ lý không? Lâm Trì, cô có ý gì? Cái này không được thông minh lắm. Hôm qua anh còn chưa đến phòng triển lãm, sao anh biết là khuôn mẫu bị mất? Có lẽ là anh đã lấy cái khuôn chứ gì. Đây là thiết kế quan trọng nhất của buổi ra mắt mùa đông. Tôi sẽ nhường quyền tác giả cho anh. Như vậy anh có thể đường hoàng thăng chức lên nhà thiết kế. Cảm ơn Tổng Giám đốc Đinh. Cô yên tâm, tôi nhất định sẽ không để Lâm Trì, con nhỏ quê mùa đó, đứng vững ở Nhan Thị. Nếu khuôn mẫu của Cực Quang Chi Luyến bị mất thì Lâm Trì sẽ gặp xui xẻo lớn đấy. Tổng Giám đốc Đinh sắp đến rồi, cô đừng hòng đổ tội lên tôi. Tối qua sao không trả lời tin nhắn của tôi? Không biết tên khốn nào khóa tôi trong phòng triển lãm. Tôi vừa lạnh vừa đói, điện thoại cũng hết pin rồi. Thưa Tổng Giám đốc Đinh, khuôn mẫu của nhẫn Cực Quang Chi Luyến bị mất rồi. Tôi đang dẫn người thẩm vấn cô Lâm Trì. Ý của anh là Lâm Trì vì muốn trả thù Tổng Giám đốc Đinh nên đã trộm khuôn thiết kế của Cực Quang Chi Luyến. Là logic này sao? Trợ lý Trương, thưa Tổng sáng suốt, tôi cũng nghi ngờ là cô ta lấy. Ban đầu tôi còn nghĩ cô là một nhân tài. Tôi cũng đã hứa với Thư Tổng sẽ bồi dưỡng cô thật tốt. Không ngờ cô vì một giải nhất cuộc thi trang sức mà lại hãm hại tôi đến mức này. Không tiếc đánh cược cả tương lai của tập đoàn Nhan Thị. Mọi người nói hết rồi, đến lượt tôi nói vài câu. Cứ khám người cô ta là được. Khuôn chắc chắn vẫn còn trên người cô ta khi bị oan ức. Chỉ có kẻ yếu mới tự chứng minh mình trong sạch, bởi vì kẻ vu oan cho mình hắt nước bẩn lên người mình còn biết rõ hơn cả bản thân mình. Nếu thật sự không phải là cô lấy, tại sao không chịu để người ta khám xét người cô? Nam giới tránh ra, để tôi khám. Nếu Tổng Giám đốc Đinh đã chắc chắn như vậy thì khám đi. Lâm Trì, cô làm gì vậy? Trong tay Giám đốc Đinh đang cầm cái gì? Dám mở ra cho mọi người xem không? Thưa Tổng, nếu có kẻ giả vờ để vu oan cho tôi thì định xử lý thế nào? Phiền Tổng Giám đốc Đinh mở ra cho mọi người xem. Không thể nào. Tôi rõ ràng thấy trợ lý Trương đưa cho cô một thứ gì đó. Thưa Tổng, anh cứ để cô ta sỉ nhục tôi như vậy sao? Đánh mất thứ quan trọng như vậy. Báo cảnh sát đi. Hay là tôi vẫn đến khu công xưởng tìm thử xem, nhỡ đâu đồng nghiệp nào mượn khuôn mẫu, học tập xong quên trả thì sao, phải không? Đồ của Tổng Giám đốc Đinh có báo cảnh sát hay không? Tổng Giám đốc Đinh quyết định đi. Sao vậy? Đau dạ dày lại tái phát rồi sao? Bị sốt rồi. Tôi đưa cô đến bệnh viện.
Hay là để tôi đưa đi? Không cần. Đinh Giao. Mong cô vẫn là Đinh Giao mà tôi quen hồi đại học. Trợ lý Trương, anh nói xem Thư tổng có ý gì? Liệu anh ấy có phát hiện ra việc chúng ta giam Lâm Trì, vu oan giá họa cho cô ta không? Tổng giám đốc Đinh, Thư tổng sẽ không thật sự báo cảnh sát chứ? Cô ngàn vạn lần đừng để anh ấy bắt tôi đi. Sao tôi lại có một đồng đội ngu ngốc như anh chứ? Uống chút nước, ăn chút gì đó đi. Hôm nay coi như nghỉ việc một ngày. Tôi vừa mới đối với anh nảy sinh chút hảo cảm, vậy mà thoáng chốc đã tiêu tan hết. Vẫn còn sức cãi lại. Xem ra hết sốt rồi. Đây là đâu vậy? Nhà tôi. Để tiện cho công việc nên vẫn luôn ở khách sạn. Lát nữa có buổi ký kết với đối tác nước ngoài, mặc nó vào cùng tôi tham dự. Vở kịch hay sắp bắt đầu rồi. Nhan Vọng Thư. Nếu như không có thù hận thì tốt biết mấy, Nhan Vọng Thư. Nhưng ông nội anh đã hại nhà tôi tan cửa nát nhà. Mối thù này tôi nhất định phải báo. Lâm Trì, sao cô lại ở đây? Bệnh rồi thì về nghỉ ngơi đi. Thư tổng, chúng ta đi thôi. Tôi không muốn nhìn thấy người này lắm. Cô vừa mới khỏi bệnh, cứ nghỉ ngơi cho khỏe đã. Buổi lễ ký kết hôm nay cô không cần tham gia. Tôi không hiểu ý của anh. Ý của Thư tổng là bạn gái anh ấy tối nay là tôi. Cô nghe rõ chưa? Tôi muốn anh nói là anh mời tôi làm bạn gái của anh. Đinh Giao là tổng giám phòng thiết kế của công ty. Buổi lễ ký kết quan trọng, tổng giám đốc Đinh đi sẽ thích hợp hơn. Mong cô hiểu cho. Cô vẫn có thể tham gia buổi lễ ký kết của công ty, chỉ là với tư cách trợ lý thiết kế trang sức mà thôi. Chỉ là bộ đồ này của cô quá chói mắt, không thích hợp lắm. Vẫn nên thay bộ khác đi. Được. Đinh Giao, trò chơi được thiết kế riêng cho cô bắt đầu rồi. Thư tổng, tổng giám đốc Đinh, hai người vào trước đi. Tôi và Lý Huyền ở cửa đợi những người khác một lát. Cũng được. Thư tổng, chúng ta đi trước thôi. Đợi đã. Hôm nay là lễ ký kết quan trọng của Nhan thị. Không phải hạng người tầm thường nào cũng có thể vào được. Đặc biệt là loại người như cô có nghi vấn ăn cắp và đạo nhái thiết kế. Nếu để cô vào hội trường, ảnh hưởng đến danh tiếng của công ty, cô gánh vác nổi sao? Trợ lý Trương, Lâm Trì, cô ấy cũng có tác phẩm độc lập. Cô ta một kẻ còn chưa tốt nghiệp đại học, một nhà thiết kế non nớt, cũng xứng đáng được gọi là nhà thiết kế sao? Trợ lý Trương, anh có biết vì sao bao nhiêu năm nay anh vẫn chỉ là một trợ lý không? Lâm Trì, cô không xem thông báo sao? Trợ lý Trương đã được công ty thăng chức lên làm nhà thiết kế rồi. Hèn chi vanh váo như vậy. Vậy xin hỏi trợ lý Trương, bao nhiêu năm qua có thiết kế nào xứng đáng với danh xưng nhà thiết kế ba chữ này không? Bộ sưu tập Thu Đông, Cực Quang Chi Luyến, tuy là do tổng giám đốc Đinh thiết kế, nhưng sau đó tổng giám đốc Đinh nói đều do trợ lý Trương chúng ta hoàn thành độc lập. Tổng giám đốc Đinh vì muốn hãm hại tôi mà thật sự chịu chơi đấy. Vất vả lắm mới cho ra một tác phẩm, cũng chịu nhường cho người khác. Cô tưởng ai cũng giống cô
Ăn cắp tác phẩm của người khác rồi xem như của mình sao? Cụ tổng, tổng giám đốc Đinh bảo tôi đặc biệt đợi ngài ở cửa. Cụ tổng, tôi chỉ là một trợ lý thiết kế, không biết có đủ tư cách tham gia lễ ký kết không? Cô chính kính, giám đốc Bernie Studio. Cùng vào thôi. Cụ tổng, cảm ơn ngài đã lựa chọn hợp tác với trang sức Nhan Thị. Sẽ do tôi đích thân phục vụ ngài, tuyệt đối sẽ không để ngài thất vọng. Có một vấn đề nhỏ. Phong cách thiết kế của tổng giám đốc Đinh chúng tôi rất rõ, 5 năm nay không hề thay đổi. Công ty quý ngài có nhà thiết kế mới nào để hợp tác không? Cụ tổng, chúng ta không phải đã nói rồi sao? Thưa tổng, chúng tôi muốn đổi nhà thiết kế. Đinh Giao là nhà thiết kế của Nhan Thị, có rất nhiều kinh nghiệm thiết kế của sản phẩm cao cấp. Cụ tổng, ngài có lo lắng gì không? Chính vì cô ta giàu kinh nghiệm nên tôi mới thấy tác phẩm của cô ta thiếu đặc sắc. Đinh Giao và cụ tổng mới hợp tác lần đầu, còn chưa bắt đầu mà ngài đã phủ nhận cô ấy, có phải hơi thiếu tôn trọng không? Ngài muốn phong cách, sản phẩm như thế nào, tổng giám đốc Đinh cũng có thể điều phối các nhà thiết kế dưới quyền giúp ngài hoàn thành. Đinh Giao có một nhà thiết kế mới nổi là Lâm Trì, phải không? Tôi ở cuộc thi thiết kế trang sức đã xem qua tác phẩm của cô ấy, thanh tân thoát tục. Tôi thấy cô ấy rất tốt. Cụ tổng trước đây có quen biết Lâm Trì của chúng ta không? Chuyện này vẫn phải hỏi ý kiến cá nhân của cô ấy. Được thôi. Cô ấy có mặt ở đó không? Bây giờ có thể hỏi cô ấy. Tôi đồng ý. Rất mong đợi hợp tác với cụ tổng. Tôi có vài lời muốn nói với Lâm Trì. Cụ tổng, đợi chút. Cô có hiểu biết gì về cụ tổng này không? Anh ta là hợp tác mà Đinh Giao bàn được. Lỡ như có nhiều cạm bẫy đang đợi cô thì sao? Cô không thể vì nhất thời cao hứng mà đồng ý hợp tác. Thưa tổng đang quan tâm tôi sao? Hay là sợ tôi cướp khách hàng của tổng giám đốc Đinh? Lâm Trì, bây giờ không phải lúc giận dỗi, trong này sẽ có rất nhiều rủi ro tiềm ẩn. Thưa tổng yên tâm, tôi tự biết chừng mực, sẽ không làm hỏng danh tiếng của Nhan Thị, càng không làm hỏng danh tiếng của chính mình. Hy vọng hợp tác vui vẻ với nhà thiết kế Lâm. Hợp tác vui vẻ. Hôm nay Lâm Trì thật oai phong, lại được cụ tổng chỉ mặt muốn hợp tác. Thật hâm mộ. Đừng nói nữa, trong chuyện này có thể có chút mờ ám đấy. Sao vậy? Hôm nay sau khi lễ ký kết hoàn tất, mấy đồng nghiệp của chúng ta thấy Lâm Trì và cụ tổng đi cùng nhau. Hai người họ trông rất thân mật đấy. Cái gì? Cô là nói hai người họ đã quen biết từ trước. Nhưng lúc đầu tôi ở cửa thấy cụ tổng, hai người họ cũng không chào hỏi nhau mà. Phải, cho nên nói Lâm Trì không đơn giản đâu. Nói không chừng cố tình diễn kịch cho tổng giám đốc Đinh xem, cứ muốn chèn ép nàng. Có lẽ Lâm Trì cũng là bị ép buộc đấy. Cô ở đâu? Đang trên đường đi làm. Đi làm muộn, tính là nghỉ nửa ngày không phép, khấu trừ lương. Vừa giúp Thư tổng ký được một khách hàng lớn như vậy, Thư tổng không cảm kích tôi, còn giận cá chém thớt với tôi. Cô và hắn rốt cuộc là quan hệ gì? Vì muốn báo thù Đinh Giao, cứ như vậy không từ thủ đoạn sao? Anh là giận tôi bắt nạt Đinh Giao, hay là ghen rồi? Với người đàn ông khác thì được, với tôi thì không được. Ban đầu chẳng phải còn tự nguyện ôm ấp tôi, gặp được người giàu hơn tôi rồi. Đúng vậy. Cho nên tôi phải đi tìm cụ tổng giàu có
hơn rồi. Nhan Vọng Thư, còn không thừa nhận động lòng với tôi sao? Sư huynh, sư muội ở đây. Muộn thế này mới đến. Đinh Giao, không làm khó em chứ? Hiện tại em chính là nhà thiết kế được. Cô Thị chỉ định hợp tác, cô ta dù sao cũng phải nể mặt anh, tha cho em một lần chứ. Đi thôi. Nhan Vọng Thư, tôi sẽ cho anh xem Lâm Trì là loại người gì. Em dám chắc Nhan Vọng Thư tối nay sẽ đến. Hắn ta sẽ đến. Em cố ý tiết lộ tin nhắn hẹn hò đêm khuya với anh cho Đinh Giao rồi. Cô ta sẽ không bỏ qua cơ hội tốt như vậy. Lúc này cô ta chắc đã gửi bức ảnh hẹn hò đêm khuya của Lâm Trì và Cù Tổng cho Nhan Vọng Thư rồi. Người đàn bà này vậy mà thật sự đi gặp gỡ đàn ông khác. Lâm Trì, cô chẳng có chút lòng dạ nào cả. Hay là nói có lẽ Lâm Trì cũng là bị ép buộc. Người đàn bà này sẽ không gặp nguy hiểm chứ? Tiểu Nhiên, thật ra em muốn Nhan gia không nhất thiết phải dùng cách này. Anh sợ em bị thương. Sư huynh, lấy mạng người hủy tâm, tôi chỉ có thể hủy hoại Nhan Vọng Thư, cháu trai duy nhất của Nhan Bất Lương, mới có thể khiến ông ta đau đớn tột cùng. Mở cửa. Mở cửa mau. Diễn kịch phải diễn cho trọn vẹn. Alo, Lâm Trì, cô đang ở đâu vậy? Thư Tổng, là tôi đây. Lâm Trì, cô ấy đang ở trong nhà vệ sinh. Cô Trình Kính, tôi biết anh đang ở trong đó. Mau mở cửa. Anh dám động vào một đầu ngón tay của Lâm Trì, tôi sẽ xử lý anh. Tới rồi. Nhan Tổng muốn xem gì nào? Lâm Trì đâu? Có chuyện gì? Không thể nói ở văn phòng, mà phải tới phòng khách sạn nói chuyện vào đêm khuya thế này. Tôi rất lo lắng cho sự an toàn của nhân viên. Thư Tổng, đi theo tôi. Bây giờ là giờ tan sở, thời gian riêng tư của tiểu thư Lâm. Thư Tổng quản hơi nhiều rồi đấy. Lâm Trì không giống người khác. Nếu Cụ Tổng cần người bầu bạn, có thể tìm người khác. Thư Tổng cho rằng tôi đưa Lâm Trì đến khách sạn là có ý đồ xấu với cô ấy. Vậy Thư Tổng đây là đang anh hùng cứu mỹ nhân sao? Chính thức giới thiệu với anh một chút. Đây là sư huynh của tôi. Hồi ở nước ngoài, chúng tôi học thiết kế cùng nhau. Anh ấy sẽ không có ý đồ xấu với tôi, đúng không? Vậy cũng là có ý đồ. Chúng tôi lớn lên cùng nhau từ nhỏ. Tôi vẫn luôn thích cô ấy. Sư huynh, tôi biết hơi đường đột, nhưng tôi sẵn sàng cho em thời gian suy nghĩ. Không được. Tiểu Nhiên, tình cảm của anh dành cho em là thật. Muốn giúp em trả thù cũng là thật. Lâm Trì, cô hết lần này đến lần khác dẫn tôi vào chồng, còn tìm đàn ông khác đến thử tôi mà không tiếp chiêu, chẳng phải phụ lòng tình nghĩa của cô sao? Nhan Vọng Thư, nếu có một ngày tôi làm tổn thương anh thì sao? Vậy tôi sẽ hận cô cả đời. Lời ngon tiếng ngọt của Thư Tổng thật là khác biệt. Cô rốt cuộc tại sao lại tiếp cận tôi? Dĩ nhiên là vì
Thư tổng, đẹp trai ngời ngời, khiến người ta thương nhớ ngày đêm. Có tôi ở đây, sẽ không để cô chịu bất kỳ tổn thương nào nữa. Mười năm trước, anh làm tôi tổn thương sâu sắc nhất. Tôi không cho. Không ổn rồi. Ôn lão gia ông ấy tự kết liễu rồi. Từ nay về sau, nhà họ Nhan các người nợ tôi đều sẽ từng chút đòi lại. Ông nội, ông phải giúp con. Bao nhiêu năm rồi, con vẫn chưa xử lý được thằng nhóc Vọng Thư đó. Ông nội, Thư tổng gần đây với một cô gái mới đến phòng thiết kế của chúng con, rất thân thiết, cũng không thèm để ý đến con nữa. Mấy năm nay, những gia tộc giàu có muốn liên hôn với nhà họ Nhan nhiều không kể xiết, xếp hàng tới đầu đường. Lý do ta coi trọng con chính là vì hai đứa là bạn học, năng lực của con lại rất mạnh. Con có thể cùng Vọng Thư hỗ trợ lẫn nhau. Con hiểu rồi ông nội. Nhưng nếu con không giữ được Vọng Thư, để nó dễ dàng bị người khác câu đi, vậy thì ta cần con để làm gì? Con biết rồi ông nội. Nếu mình đối với nhà họ Nhan không có giá trị, nhà lão gia sẽ nhanh chóng quay lưng lại ngay. Lâm Trì, kiểm kê vật trưng bày những công việc này không phải đều là trợ lý làm sao? Cô đã ký được với cụ tổng hợp đồng lớn như vậy rồi, tôi phải cúng cô lên bàn thờ mới được. Không dám để cô làm những việc này nữa. Tôi chỉ là vì công ty ký được một khách hàng. Tổng giám đốc Đinh không cần phải âm dương quái khí như vậy. Cô và cụ tổng lén lút làm những chuyện mua bán thân xác đó, Thư tổng không biết. Cô tưởng tôi không biết sao? Tổng giám đốc Đinh cũng muốn vào khách sạn với cụ tổng lắm. Tiếc là loại người như cô, cụ tổng không thèm. Lâm Trì, cô đã câu được cụ tổng rồi thì tránh xa Thư tổng ra. Thư tổng không giống cụ tổng, không phải loại người có thân phận như cô xứng đáng có được. Nghe ý của tổng giám đốc Đinh, Thư tổng có thân phận gì? Chẳng lẽ cao hơn cụ tổng sao? Tò mò về thân phận của tôi đến vậy. Sao không hỏi thẳng tôi? Cuối cùng cũng chịu nói ra thân phận của anh rồi. Tôi là Nhan Vọng Thư, chủ tịch đời tiếp theo của tập đoàn Nhan Thị, cũng là lựa chọn duy nhất của Nhan Bất Lương. Cô có vẻ không ngạc nhiên. Vậy còn cô là ai? Tôi là bạn gái anh mà. Tối qua mới hỏi xong. Chẳng lẽ anh quên rồi? Lâm Trì, cô xứng sao? Nhà lão gia sẽ không chấp nhận cô đâu. Tôi có thể tùy ý ra vào nhà cũ của Nhan gia, cô thì có thể sao? Chỉ cần bạn gái tôi bằng lòng, cánh cổng nhà cũ của Nhan gia sẽ luôn rộng mở. Căn nhà của Ôn gia mang họ Nhan 10 năm cũng nên quay về rồi. Anh đã tìm thấy chứng cứ phi pháp năm đó của Nhan Bất Lương rồi. Chắc hẳn vẫn còn ở nhà cũ của Nhan gia. Mong tổng giám đốc Đinh sau này đừng đánh chủ ý lên bạn trai tôi. Hôm nay đã nhận được báo giá và phương án thiết kế do nhà thiết kế cung cấp. Sau khi giao cho cụ tổng đã chấp thuận. Đây là báo giá, phương án của Lâm Trì. Đây là báo giá của đối thủ cạnh tranh của chúng ta. Bernie đã cung cấp cho cụ tổng báo giá trước đó. Qua so sánh, mọi người đều dễ dàng nhận thấy thực ra giá của chúng ta cao hơn Bernie. Giá cao hơn. Nhưng Lâm Trì đã ký hợp đồng với cụ tổng rồi. Chẳng phải điều này chứng minh phương án của Lâm Trì rất xuất sắc sao? Bình thường thì đúng là vậy. Đây là vật liệu Lâm Trì lựa chọn, và vật liệu Bernie đã cung cấp cho cụ tổng gần như giống hệt nhau. Đá trắng Opa. Điều này phù hợp với ngành nghề củ thị đang triển khai ở Úc một cách hoàn hảo. Phương án giống nhau,
Tại sao cụ tổng lại chọn phương án của Lâm Trì với giá cao hơn mà không hợp tác với Bernie? Vậy thì phải hỏi nhà thiết kế Lâm Trì rồi. Chắc chắn là vì cụ tổng đã ký hợp đồng với Nhan Thị rồi, cho nên dù bên kia báo giá thấp hơn cũng không thể vi phạm hợp đồng. Mời mọi người xem. Thì ra lời đồn là thật. Tôi đã nói mà Lâm Trì, cô ta có bản lĩnh gì chứ? Vậy mà dám cướp đơn của tổng giám đốc Đinh. Thì ra là vì cô ta bán thân xác của mình không bằng ai cả. Tất cả im miệng cho tôi. Đinh Giao, tôi đã nhẫn nhịn cô hết lần này đến lần khác rồi. Đừng tưởng cứ cầm đại một tấm ảnh là có thể bịa đặt. Chính mắt tôi đã thấy. Ảnh là do tôi chụp. Trăm nghe không bằng một thấy. Trong ảnh, tôi và cụ tổng ăn mặc chỉnh tề. Hai người cũng không ôm ấp, thuộc giao tiếp bình thường. Không như kẻ nào đó đầu óc toàn nghĩ đến chuyện trai gái mà thôi. Luôn nghĩ người khác bẩn thỉu như vậy. Vậy chuyện báo giá, cô giải thích thế nào? Tôi cũng rất muốn biết tổng giám đốc Đinh làm sao biết được báo giá của Bernie. Lẽ nào tổng giám đốc Đinh là gián điệp thương mại do Bernie cài vào tập đoàn Nhan Thị sao? Cô nói bậy. Sao tôi có thể là gián điệp thương mại chứ? Tôi một lòng trung thành với Nhan Thị. Đây đều là bí mật thương mại. Nếu không phải nhân viên nội bộ của Bernie thì tổng giám đốc Đinh lấy được bằng cách nào? Hay là bảng báo giá này là do tổng giám đốc Đinh làm giả? Tổng giám đốc Đinh, cô mau nói đi. Với nguồn lực của cô trong giới, muốn lấy được bảng báo giá của công ty đối thủ chắc không khó đâu nhỉ? Nói đi. Tại sao tổng giám đốc Đinh lại biết báo giá của Bernie? Theo lối suy nghĩ vừa rồi của mọi người, biết đâu cũng là dùng thân xác để đổi lấy. Vậy phương án của nhà thiết kế Lâm Trì và phía Bernie gần như giống hệt nhau, thì giải thích thế nào? Chẳng lẽ tôi phải nói với cô là phương án thiết kế của Bernie cũng là do tôi làm sao? Không nói được nữa chứ gì. Báo giá và phương án của Bernie là do cụ tổng gửi cho tôi, chính là để tố cáo cô. Sư huynh cho sao? Người đàn bà này tài nói dối trắng trợn, thật thượng thừa. Hôm nay tôi nhất định phải cho cụ tổng một lời giải thích. Hôm nay đến quý công ty tham quan, không ngờ vô tình nghe được tổng giám đốc Đinh nói muốn cho tôi một lời giải thích. Vừa hay tôi đến rồi. Nói đi. Tôi cũng vừa hay muốn nói chuyện với cụ tổng. Nếu báo giá của Bernie thấp hơn Nhan Thị, tại sao không chọn hợp tác với Bernie? Tôi thật sự đã đưa cho tổng giám đốc Đinh báo giá của Bernie. Vừa rồi cũng đã nói chuyện với thư tổng, mong Nhan Thị có thể đưa ra mức giá thấp hơn. Xét thấy độ khó của hợp tác tăng lên, Lâm Trì kinh nghiệm còn non kém. Sau này việc hợp tác với cụ tổng cứ giao cho tổng giám đốc Đinh đi. Anh đang giở trò gì đây? Vừa rồi Đinh Giao kia toàn nói dối trắng trợn. Anh không vạch trần cô ta, còn bênh vực cô ta, cuối cùng còn giao dự án cho cô ta. Anh đã đặc biệt nhờ thư tổng đừng để em quá vất vả, cũng là để bảo vệ em, không để cho Đinh Giao có cơ hội làm hại em yếu đuối, chỉ càng bị ức hiếp thảm hại hơn. Tôi sẽ công khai thân phận Nhan Vọng Thư, như vậy sẽ không ai dám ức hiếp em nữa. Tôi nói rồi, tôi sẽ dùng thân phận của Nhan Vọng Thư để bảo vệ em. Thư tổng. Không đúng, Nhan tổng cứ yên tâm, chúng tôi tuyệt đối sẽ không nói ra ngoài đâu. Vọng Thư, ông gặp con một lần thật khó khăn. Nhan Thị xảy ra tin tức lớn như vậy, chủ tịch gì đó nổi giận vì người đẹp. Thân phận người thừa kế của Nhan Vọng Thư nổi lên lại là vì một người phụ nữ. Ông nội, con trở về là để giải thích chuyện này. Đây là một việc ngoài ý muốn. Ngoài ý muốn sao? Lúc đó chính con nói muốn dựa vào chính mình đứng vững ở Nhan Thị, không dựa vào thân phận ở Nhan Thị. Vậy bây giờ thì sao? Con sẽ dựa vào chính mình, chứng minh con có thể làm Nhan Thị lớn mạnh, chứ không phải dựa vào việc thâu tóm công ty của người khác. Vô lễ. Đã 10 năm trôi qua rồi, con vẫn không hiểu ông.
Vẫn còn oán hận ông sao? Trả lại cho tôi. Đó là của ông tôi. Trả lại cho tôi, trả lại cho tôi. Cá lớn nuốt cá bé là quy luật sinh tồn của thế giới này. Nếu con muốn thì hãy dựa vào bản lĩnh của mình mà lấy. Ông nội, thứ này con không cần nữa. Vọng Thư, con phải nhớ kỹ, những gì ông làm hôm nay, tất cả đều là vì sự nghiệp của con sau này. Con không cướp của người khác sẽ đến cướp của con. Nhưng mà cô ấy cũng đâu làm gì sai. Hơn nữa, ông của cô ấy đã qua đời rồi. Đó là bởi vì bọn họ không đủ mạnh. Nếu con không đủ mạnh thì hôm nay người qua đời chính là ông của con. Con muốn thấy ông con qua đời sao? Con không hận ông, nhưng cũng không có nghĩa là con tán thành cách làm việc của ông. Tấm lòng của ông, khi nào thì con mới hiểu được. Người phụ nữ mà con muốn bảo vệ đó là coi trọng con, hay là coi trọng thân phận người thừa kế nhan thị của con. Người mà cô ta muốn tiếp cận từ đầu đến cuối đều là Nhan Vọng Thư. Biết bao nhiêu đối thủ cạnh tranh, tất cả đều đang nhìn chằm chằm. Nhà họ Nhan đều đang đợi ông mất mạng để họ được hưởng lợi. Sự ẩn mình của con là để bảo vệ con. Con tùy tiện công khai như vậy sẽ sớm biến mình trở thành mục tiêu. Thư tổng trực tiếp kéo Lâm Trì đi mất. Bầu không khí thật kỳ lạ. Sau này phải đổi cách gọi là Nhan tổng rồi. Cô chưa nghe nói sao? Thư tổng thực ra chính là Nhan Vọng Thư. Vậy Lâm Trì chẳng phải đã trở thành phu nhân tổng giám đốc rồi sao? Trời ơi, cô ấy sẽ không thủ ra đấy chứ? Cô đã biết từ sớm tôi là Nhan Vọng Thư đúng không? Đúng. Tôi vẫn luôn biết. Biết từ lúc phỏng vấn, lễ trao giải, lúc sờ viên kim cương đen trên ngực anh, tôi đã biết. Tôi vào Nhan thị chính là để tiếp cận anh. Nhan Vọng Thư, chẳng lẽ không có một chút nào là vì tôi sao? Tôi, chứ không phải thân phận Nhan Vọng Thư này. Anh muốn nghe gì, tôi đều có thể nói cho anh nghe. Lâm Trì, rốt cuộc cô có động lòng với tôi không? Như vậy đủ chưa? Chân tâm, nếu thật lòng rung động thì không thể nói ra được. Thư tổng, không, phải gọi anh là Nhan tổng rồi chứ. Anh đừng uống nữa. Cô cũng cười nhạo tôi. Trả ly rượu lại cho tôi, đừng uống nữa. Vọng Thư, chúng ta quay lại như trước, được không? Tôi sẽ làm lại. Đinh Giao, anh cũng làm lại. Vọng Thư, tôi không muốn làm Nhan Vọng Thư. Tôi chỉ muốn làm chính mình. Cô sẽ không hiểu đâu. Vọng Thư, ông nội không ủng hộ anh thì vẫn còn tôi. Dù anh muốn làm gì, tôi cũng sẽ ở bên cạnh anh, đi cùng anh. Người phụ nữ này rốt cuộc là có ý gì vậy? Cho dù cô ta là vì muốn tiếp cận Nhan Vọng Thư mới tiếp cận tôi, Lâm Trì rốt cuộc có gì tốt chứ? Cô ta chỉ là một người phụ nữ ham hư vinh. Cô không hiểu cô ấy đâu. Con bé này sống rất khổ cực. Là tôi có lỗi với cô ấy. Tôi phải dốc hết sức đối xử tốt với cô ấy. Nhan Vọng Thư, tôi đã ở bên anh 5 năm. Tấm chân tình của tôi anh đem cho chó ăn rồi. Đồ chó đáng ghét. Chúng ta đi thôi. Nhan Vọng Thư và Đinh Giao, em không quản sao? Đừng phá hỏng chuyện tốt của Tổng Giám đốc Đinh. Đi thôi. Lâm Trì,
Vọng Thư, Nhan Vọng Thư, đừng nhân lúc say rượu giở trò lưu manh. Muộn thế này rồi, anh và Lâm Trì đang làm gì cùng nhau vậy? Tôi còn chưa hỏi anh, muộn thế này còn ôm ấp Đinh Giao là có chuyện gì? Giải thích cho tôi nghe. Buông tay ra. Nhan Vọng Thư, anh điên rồi, anh còn được voi đòi tiên nữa, phải không? Hôm nay tôi nhất định phải dạy dỗ anh một bài học. Đinh Giao, đưa anh ấy đi. Tôi ở bên cạnh Nhan Vọng Thư 5 năm rồi, tôi chưa từng thấy anh ấy mất bình tĩnh như hôm nay. Cô dựa vào cái gì? Cô rốt cuộc hơn tôi ở điểm nào? Đi đi. Tôi không đi. Em ở đâu thì tôi ở đó. Tôi muốn ở bên em. Em ở đâu tôi ở đó. Tôi muốn ở bên em. Tiểu Nhiên, em có phải không yên tâm về anh ấy không? Đinh Giao sẽ chăm sóc anh ấy rất tốt thôi. Ngày mai, Nhan Vọng Thư phát hiện ra là Đinh Giao đã chăm sóc anh ấy cả đêm, chỉ càng thấy có lỗi với em hơn thôi. Làm Lâm Chỉ bên cạnh Nhan Vọng Thư quá lâu rồi. Đừng quên em là ai. Khiến Nhan Vọng Thư yêu em là bước đầu tiên trong kế hoạch trả thù của em. Xem ra cái khích tướng lần trước đã có hiệu quả rồi. Nhan Vọng Thư đã cắn câu rồi, khiến Nhan Vọng Thư yêu em say đắm. Vẫn chưa đủ. Nhưng Tiểu Nhiên, em không cần thiết phải dấn thân vào chuyện này. Em phải tìm được bằng chứng Nhan Bất Lương hãm hại ông nội. Em buộc phải vào Nhan gia. Hơn nữa chỉ khi ở Nhan thị có địa vị đủ cao, em mới có thể giúp Bernie của sư phụ đánh bại Nhan thị. Sư huynh, em hy vọng sau này dù có chuyện gì xảy ra, tình cảm của chúng ta cũng sẽ không thay đổi. Tiểu Nhiên, Tiểu Nhiên, em có thể thử đừng coi anh là anh trai được không? Hãy coi anh là một người đàn ông được không? Anh là anh trai, là người nhà, còn quan trọng hơn đàn ông nhiều. Vọng Thư, dậy uống chút nước đi. Uống xong sẽ đỡ hơn đấy. Nóng quá. Lâm Trì, là em phải không Lâm Trì? Là em. Đinh Giao, nếu đêm nay chúng ta thật sự làm chuyện đó, sợ là đến bạn bè cũng chẳng làm được nữa. Vậy nên cô vẫn muốn chứ? Tôi muốn. Không có được trái tim anh, ít nhất cũng phải có được con người anh. Ít nhất tôi không kém Lâm Trì. Cút. Trước khi tôi hết kiên nhẫn. Cút ngay. Nhan Vọng Thư, tôi đã làm đến mức này rồi, anh còn muốn tôi thế nào nữa? Tổng giám đốc Đinh, Xuân Tiêu một khắc đáng giá ngàn vàng. Tổng giám đốc Đinh, sao lại một mình thế này? Lâm Trì, tôi và Nhan Vọng Thư, chuyện nên xảy ra đều đã xảy ra rồi. Nhan Vọng Thư chính là đồ ăn thừa tôi ăn còn dư lại. Cô thích ăn đồ thừa sao? Vậy thì đi đi. Tôi và cô ta chưa xảy ra gì cả. Tôi biết em sẽ đến. Có kẻ dám dòm ngó con mồi của tôi. Tôi đến để giành lại con mồi của mình. Đinh Giao đã bỏ thuốc tôi. Em tốt nhất là ngoan ngoãn một chút. Nếu không, tôi không biết mình sẽ làm ra chuyện gì quá khích đâu. Nhan Vọng Thư, hoan nghênh đến với trò chơi của tôi. Ngày mai gặp lại. Ngày mai gặp sao?
Từ nay về sau tôi sẽ bảo vệ em, bù đắp những khổ cực lúc nhỏ của em. Chào cô, tôi là Nhan Bất Lương, là ông của Nhan Vọng Thư. Tôi muốn nói chuyện riêng với cô. Vâng. Mười năm rồi, nơi này vậy mà không hề thay đổi. Ông không còn nữa rồi. Có phải Lâm Trì không? Lại đây để ta nhìn cô. Nhan Bất Lương, ông nội của Nhan Vọng Thư. Tôi hận không thể lấy mạng ông ngay lập tức để trả thù cho ông nội. Tiểu thư, chủ tịch đang đợi cô. Để ông mất mạng như vậy thì chẳng phải quá dễ dàng cho ông sao? Tôi muốn từ từ giày vò ông, để ông nhìn Nhan gia phá sản. Tổng giám đốc Đinh cũng ở đây sao? Cái ghế sofa này cũng cũ rồi, cũng không biết thay cái mới. Lâm Trì, cô là khách, đừng quên thân phận của mình. Tối qua mới bị Vọng Thư đuổi ra khỏi phòng, hôm nay đã dám ngồi đây uống trà. Không thể không bội phục tâm thái của Tổng giám đốc Đinh. Cô nói bậy. Tối qua Vọng Thư, Tổng giám đốc Đinh, cô cũng thật hèn hạ. Để có được Vọng Thư, vậy mà lại chọn cách bỏ thuốc. Buồn cười là cho dù vậy, anh ấy cũng chẳng thèm nhìn cô. Cô im miệng, đủ rồi. Đưa ra điều kiện đi, rời khỏi cháu trai tôi. Tôi không hiểu ý ông. Chỉ bằng cô còn muốn bước vào cửa nhà họ Nhan chúng tôi. Bây giờ đưa giá đi còn vớt vát được chút đỉnh. Đợi đến khi nào Vọng Thư chán cô rồi, cô một xu cũng chẳng lấy được. Đợi tôi trở thành tổng tài phu nhân của tập đoàn Nhan Thị, sở hữu chính là toàn bộ họ Nhan. Vụ làm ăn này ông nội hẳn là tính toán hơn con. Ông nhìn cô ta xem. Cô ta tiếp cận Vọng Thư chỉ là vì tiền. Con bé ngốc này, cô cũng quá ngây thơ rồi. Phu nhân của Tổng giám đốc Nhan Thị là do cô muốn làm thì có thể làm được sao? Nhan gia là thân phận gì? Chỉ bằng cô, một đứa cô nhi, không có gì cả, còn muốn vọng tưởng leo lên Nhan gia. Tôi không có gì cả, đều là nhờ ông ban tặng. Chủ tịch, ông đã hỏi qua ý nguyện của cháu trai ông chưa? Anh ấy yêu tôi, anh ấy không thể rời xa tôi. Lâm Trì, tôi chính là muốn để anh ấy yêu tôi, yêu đến không thể dứt ra được. Sau đó đối với tôi nghe lời giam giáp. Còn ông, cả Nhan gia các người sẽ bị tôi dẫm dưới chân. Xin lỗi, anh đến muộn rồi. Vọng Thư, người phụ nữ này, cô ta cố ý tiếp cận con. Con biết sao? Cô ta có ý đồ xấu, con còn với cô ta dây dưa không rõ. Đây là chuyện giữa con và cô ấy. Ông không nên sau lưng con bắt nạt người phụ nữ của con. Vọng Thư, là cô ta lên tiếng bất kính trước mới chọc giận ông. Đinh Giao, đây là chuyện nhà của chúng tôi, còn chưa đến lượt cô người ngoài xen vào. Đinh Giao là người cháu dâu, ông đã nhận định, không phải người ngoài. Nếu ông còn người cháu trai khác, con có lẽ con sẽ nhận cô ta là người nhà. Đồ vô lương tâm. Người phụ nữ này vĩnh viễn đừng hòng bước vào cửa Nhan gia chúng ta. Lâm Trì là người phụ nữ con đã chọn, dù ông có nhận hay không cũng sẽ không có ảnh hưởng. Con muốn chọc tức ông sao? Ông mắng cũng mắng rồi, đánh cũng đánh rồi, không còn việc gì nữa. Con sẽ đưa vị hôn thê của con đi trước. Chờ đã. Xin lỗi ông, hôm nay vì con mà gây ra tình cảnh này. Nhưng nếu một người ngay cả việc tranh giành thứ mình muốn cũng bị sỉ nhục, vậy thì chắc sẽ không ai dám nói thật lòng nữa. Nghe nói Nhan lão gia thời còn trẻ cũng là người dám nghĩ dám làm, dám tranh giành,
Con bé này có gan dạ, gan lớn hơn con đấy Vọng Thư. Lão gia, hẹn gặp lại. Đau không? Đau lòng rồi sao? Đau lòng. Bất kể là ai đều không thể làm tổn thương em. Ông cũng không được. Không được. Tôi phải nghĩ cách để Nhan Vọng Thư dọn về nhà cũ. Sao anh không về nhà ở? Ở nhà chỉ có chủ tịch ở một mình. Chắc là sợ làm ông tức mất mạng. Chủ tịch rất khỏe mạnh, đánh người rất đau. Tôi thấy anh không nghe lời, sợ về nhà bị đánh phải không? Ông tuy cố chấp, nhưng ông thật sự thương anh. Ông muốn cho anh những điều tốt nhất của anh chính là của em. Sau này chúng ta cùng hiếu kính ông, được không? Không, không thể nào. Sao vậy Lâm Trì? Ý em là chủ tịch không chấp nhận em. Anh cũng vừa thấy rồi đấy. Sự xuất hiện của em khiến cuộc sống đắng cay của anh thêm một chút ngọt ngào. Anh sẽ thuyết phục ông. Cô bé, đi đâu đấy? Không cần đâu. Sư phụ, Tiểu Nhiên, lên xe đi. Sư phụ, người về nước rồi, sao không báo cho con một tiếng vậy? Tiểu Nhiên, ta thấy con là sớm, đã quên sư phụ rồi. Đi thôi, sư phụ, mời người ăn cơm. Không cần mời cơm đâu, sư phụ ghé qua đây, xem con thế nào. Phải rồi Tiểu Nhiên, con bây giờ đã là tổng giám đốc thiết kế rồi. Cuộc thi quốc tế này, ta thấy Nhan Thị không cần tham gia nữa. Hơn nữa, cho dù Nhan Thị có đi, cũng không có cơ hội đoạt giải. Sư phụ không muốn thấy bộ dạng thất vọng của Tiểu Nhiên. Con không định tham gia. Tập đoàn Nhan Thị có một nhà thiết kế rất tài năng, tên là Lý Uyển, con đã đăng ký cho cô ấy. Tiểu Nhiên, có lẽ con hiểu lầm ý của ta rồi. Ý của ta là không muốn Nhan Thị xuất hiện ở cuộc thi quốc tế này. Nhưng nếu phát hiện nhà thiết kế xuất sắc nào có thể trực tiếp đào người về Bernie. Con hiểu rồi sư phụ. Lý Uyển sao chép tác phẩm. Người phụ nữ trong đây là cô ta sao? Là cô ta, thật là mất mặt Nhan Thị. Trước đây khi Tổng Giám đốc Đinh còn ở đây, chưa từng xảy ra chuyện này. Nghe nói vị Tổng Giám đốc vừa mới tới đã xuất hiện tình trạng đạo nhái. Thật là trên không ngay, dưới cong vẹo. Ngươi đang nói gì vậy? Nhà thiết kế của Nhan Thị, Lý Uyển, liên quan đến việc ăn cắp tác phẩm của Bernie, tham gia cuộc thi thiết kế trang sức quốc tế. Thật là xui xẻo. Thà để Tổng Giám đốc Đinh quay lại còn hơn. Cô phải tin tôi không đạo nhái Lâm Trì. Lý Uyển, cô phải mạnh mẽ lên. Tôi tin cô, tôi không đạo nhái. Lâm Trì, cô phải tin tôi. Vu oan Lý Uyển đạo nhái. Sư phụ bắt đầu ra tay với Nhan Thị rồi. Tình hình hiện rất nghiêm trọng, nhờ cả vào cô. Lâm Trì, lâu rồi không gặp, sao cô ta lại ở đây? Nhan Thị bị phanh phui vụ đạo nhái, cần Đinh Giao ra mặt giải quyết cho Nhan Thị. Từ hôm nay bổ nhiệm Đinh Giao làm cố vấn thiết kế cho Nhan Thị, chức vụ tương đương phó tổng giám đốc. Nhan tổng, anh tin tôi chứ? Tôi thật sự không đạo nhái. Anh có thể hỏi Lâm Trì, Lâm Trì có thể làm chứng cho tôi. Hiện tại mới chỉ là giai đoạn kiểm tra tư cách. Rút lui đi, có thể giảm thiểu thiệt hại xuống mức thấp nhất. Tôi rút lui. Tôi rút lui. Lý Uyển, cô không thể rút lui. Lúc này mà cô rút lui, không phải là thừa nhận đạo nhái sao? Lâm Trì, đối với tôi, rút lui là cái kết tốt nhất. Cô không hiểu sao? Cô có phải đã sớm nghĩ kỹ muốn bỏ cuộc thi rồi? Phải. Nếu không phải cô cứ ngăn tôi, không cho tôi bỏ cuộc, thì sẽ không xuất hiện chuyện lộn xộn hôm nay rồi. Lâm Trì, cuộc thi quốc tế ta không muốn tham gia nữa. Tại sao? Ta nghĩ ta vẫn chưa đủ giỏi. Cô không tham gia, sao cô biết không được chứ? Thôi bỏ đi, ta năm sau sẽ tham gia. Lý Uyển,
Không thể bỏ cuộc giữa chừng. Khó khăn lắm mới có được cơ hội này, thì nhất định phải nắm bắt. Lý Uyển, có phải có người bắt nạt cô không? Lâm Trì, cô đừng tự cho mình là thông minh. Ta với cô không giống nhau. Cô dù làm sai chuyện gì, cô đều sẽ có Nhan tổng che chở cho cô. Còn ta thì sao? Ta chỉ có thể cẩn thận từng ly từng tí, không thể đi sai một bước. Tiểu Nhiên, ta đã điều tra Lý Uyển rồi. Có một đứa em trai đang đi học ở M Quốc. Người này rất dễ điều khiển. Nếu cô ấy không ở được Nhan thị, thì kêu cô ấy sang Bernie làm việc. Lý Uyển, cô đợi ta. Ta nhất định sẽ cho cô một lời giải thích. Tiểu Nhiên, cô đợi chút. Tiểu Nhiên, một lát nữa, cô đừng nổi nóng với sư phụ. Ông ấy cũng là vì muốn tốt cho cô, vì muốn tốt cho ta. Thì dùng thủ đoạn uy hiếp, đi bắt nạt một nhà thiết kế mới vào nghề sao? Tiểu cô, không cần giữ cô ấy lại, để cô ấy vào đây. Tiểu Nhiên. Tiểu Nhiên thật sự đã lớn rồi. Đây chính là lần đầu tiên nổi nóng trước mặt sư phụ đấy. Sư phụ, làm như vậy thật không công bằng với Lý Uyển. Công bằng là gì? Chẳng lẽ những việc Nhan Bất Lương làm với con là công bằng sao? Hồi đó nếu không phải ta nhận nuôi con, thì sẽ có được con của ngày hôm nay sao? Con, nếu con cho rằng Lý Uyển là mầm non tốt, vậy thì càng nên để cô ấy đến Bernie làm việc, phát huy tài năng của cô ấy. Ở chỗ Nhan Bất Lương, cô ấy có thể phát triển được gì? Việc đạo nhái đối với danh tiếng của một nhà thiết kế ảnh hưởng rất lớn. Điều này đối với Lý Uyển mà nói, cô ấy không chịu đựng nổi. Ta thấy con ở Nhan thị lâu quá rồi, trở nên yếu đuối rồi. Nếu Lý Uyển cả chút sóng gió này cũng không chịu đựng nổi, thì sau này sao cô ấy thành người tài giỏi được? Sư phụ, chuyện của Nhan thị con sẽ tự mình xử lý. Người đừng nhúng tay vào. Xem ra đúng là con gái lớn không giữ được. Nhưng Tiểu Nhiên, con phải nhớ kỹ, tất cả những gì ta làm đều là vì muốn tốt cho con. Sư phụ, con còn có việc, con đi trước. Tiểu Nhiên. Sư phụ, Tiểu Nhiên con bé không cố ý cãi lời người, người đừng giận nó. Tiểu cô, trong lòng sư phụ đã luôn muốn gả Tiểu Nhiên cho con, cho nên không thể để Tiểu Nhiên ở bên cạnh thằng nhóc họ Nhan quá lâu được. Con sẽ thúc đẩy Bernie thâu tóm Nhan thị nhanh hơn. Trời sáng rồi, đã đến lúc để Nhan thị phá sản. Con hãy nhớ kỹ, dù là Bernie hay Nhan thị, tương lai đều là của con. Nhan tổng, tôi có thể nói chuyện với anh được không? Ngồi đi. Là vì chuyện rút khỏi cuộc thi sao? Là tôi không tốt, là tôi phụ lòng tin tưởng của công ty. Cô đừng khóc. Chỉ là một cuộc thi thôi mà. Tổng giám đốc Đinh đã dàn xếp ổn thỏa cho cô rồi. Tổng giám đốc Lâm cũng đi điều tra sự thật. Công ty cũng không phạt cô. Cảm ơn Nhan tổng. Nghe anh nói vậy, tôi thấy đỡ hơn nhiều rồi. Tôi vẫn luôn sợ phụ ý tốt của Tổng giám đốc Lâm. Không sao đâu, ta làm rồi thì về sớm đi, ở đây lạnh. Cảm ơn Nhan tổng. Chuyện ban ngày, định cho tôi lời giải thích thế nào? Chuyện này nói ra thì dài dòng, anh nghe tôi từ từ kể.
Em định thú nhận thân phận với tôi sao? Hay là định tiếp tục lừa tôi? Tôi là con gái của chủ tịch tập đoàn Bernie. Về chuyện Lý Uyển, đạo nhái kia, chính là tín hiệu Bernie gửi đến để tấn công Nhan Thị. Em vẫn còn lừa tôi. Khi nào thì em mới tin tưởng tôi trở lại là chính mình? Em nói với tôi những điều này, không sợ tôi phản công, ngăn cản Bernie tiến vào thị trường trong nước sao? Kẻ nên sợ phải là Nhan gia, bởi vì Bernie sở hữu công nghệ khai thác đá quý tiên tiến nhất và đội ngũ thiết kế tốt nhất. Vậy tại sao em lại ở lại Nhan Thị? Vì tôi muốn có được anh và cả Nhan Thị. Nhưng sau đó tôi nhận ra tôi yêu anh rồi. Lâm Trì, dù em muốn làm gì, tôi cũng sẽ mãi mãi bên cạnh em. Tối qua cảm thấy thế nào? Cái gì thế nào? Ý tôi là tôi thế nào? Tôi quên rồi. Vậy tôi giúp em nhớ lại nhé. Đừng quậy nữa. Nhớ ra rồi. Sáng nay muốn ăn gì? Muốn ăn anh đó. Nếu có một ngày tôi trở thành kẻ địch của anh sẽ làm thế nào? Có tôi ở đây, sẽ không có ngày đó. Sư phụ, đây là đơn kiện. Người muốn kiện Tiểu Nhiên đạo nhái sao? Tiểu cô, sư phụ đang giúp con bé đấy. Đến lúc đó ta sẽ làm rõ mọi chuyện. Ta tin là con bé sẽ vượt qua được nó thôi. Chỉ cần Bernie không sụp đổ thì sẽ mãi là hậu thuẫn của con bé. Nhưng nếu không bàn bạc với Tiểu Nhiên, cô ấy sẽ giận đấy, còn phá hỏng tình cha con giữa người và cô ấy nữa. Thật là do dự thiếu quyết đoán. Cả một người phụ nữ cũng không nắm bắt được, chẳng trách lại thua tên tiểu tử Nhan Vọng Thư. Sư phụ con, nếu con không muốn thấy Tiểu Nhiên gả cho Nhan Vọng Thư thì hãy ngoan ngoãn nghe lời ta, làm theo lời ta nói. Đơn kiện. Tiểu Nhiên, cô đừng trách tôi. Sư huynh cũng đang giúp cô trả thù mà. Phải đó, sao cô ấy lại làm chuyện như vậy chứ? Cô ta có thật sự đạo nhái không vậy? Đúng vậy, chuyện là thế nào? Sao có thể đạo nhái được chứ? Đúng vậy. Lý Uyển, có chuyện gì vậy? Lâm Trì, cô mau xem này. Tôi vô cùng đau lòng khi phát hiện các tác phẩm của nhà thiết kế Lâm Trì đều là đạo nhái. Toàn bộ ý tưởng của Bernie Studio. Những năm qua, Bernie vẫn luôn nhắm đến thị trường nước ngoài, nhưng không ngờ rằng những tác phẩm này lại bị những nhà thiết kế trong nước đầy mưu mô, đạo nhái và lợi dụng. Điều này khiến tôi vô cùng đau lòng và khó hiểu. Hóa ra trong lòng sư phụ, ta cũng chỉ là một quân cờ để ông ta thâu tóm Nhan Thị. Một bài báo, một đoạn video đều không có bằng chứng mà đã có thể kết tội tôi. Tổng giám đốc Lâm, cô đã xem tin tức chưa? Cô giải thích thế nào đây? Nhan Vọng Thư đâu? Nhan tổng đã bị cơ quan cấp trên mời đi làm việc từ sáng sớm rồi. Bernie là doanh nghiệp nước ngoài, việc này liên quan đến vấn đề thẩm quyền khác nhau, hiện tại vẫn chưa có kết luận chính thức. Nhan tổng cũng cần phải tiếp nhận điều tra. Tổng giám đốc Lâm, cô rốt cuộc có đạo nhái hay không? Phải đó, cô không trả lời tức là chột dạ. Điều này khiến bên ngoài nghĩ thế nào về nhà thiết kế của Nhan Thị chứ? Nhan tổng đến rồi. Lâm chỉ không đạo nhái, cô ấy cũng sẽ không bao giờ đạo nhái. Tôi tin cô ấy. Phòng quan hệ công chúng, hãy chuẩn bị thông báo các vấn đề liên quan đang được điều tra. Lâm Trì sẽ nghỉ phép một thời gian. Phòng pháp vụ liên hệ luật sư hỗ trợ về quyền sở hữu, chuẩn bị ứng phó công văn luật sư của Bernie. Tại sao tôi phải nghỉ phép? Tôi không đạo nhái. Tôi biết em không đạo nhái, nhưng chuyện này liên quan đến toàn bộ Nhan Thị. Ngoài chuyện hôm nay, còn có chuyện ở cuộc thi quốc tế trước đó. Lý Uyển bị tố đạo nhái. Là tổng giám đốc Lâm ép tôi rút lui khỏi cuộc thi. Là cô vu oan tôi đạo nhái. Cô đang nói cái gì vậy? Tổng giám đốc Lâm, mặc dù bình thường cô luôn sỉ nhục ta tư chất tầm thường, nói ta không có năng lực, không xứng đáng ở lại phòng thiết kế Nhan Thị, nói ta tham gia cuộc thi quốc tế cũng chỉ là lãng phí thời gian, nhưng đó cũng là ước mơ của ta.
ta cũng muốn trở thành một nhà thiết kế xuất sắc. Các người đều không biết sao, Lâm Trì là con gái của chủ tịch Bernie. Lâm Trì, cô dám nói Bernie trả thù Nhan Thị và cô là không có liên quan gì cả sao? Lý Uyển nói đúng. Sư phụ là vì muốn giúp tôi báo thù mới vu oan cô ấy đạo nhái. Các người những kẻ quyền cao chức trọng, tranh giành quyền lực, tại sao lại lôi tôi vào chứ? Tôi chỉ muốn an ổn, có một công việc. Lý Uyển, xin lỗi, cô nghe ta giải thích. Lâm Trì, bây giờ cô cũng bị tố cáo vu oan đạo nhái rồi đó. Trong lòng cô cũng không dễ chịu gì phải không? Lâm Trì, trước tiên hãy từ bỏ chức vụ tổng giám đốc phòng thiết kế, chờ điều tra. Tất cả giải tán đi. Nhan Vọng Thư, huynh cũng nghĩ là ta làm đúng chứ? Tiểu Nhiên, nếu con nghe lời thì sẽ không rơi vào tình cảnh như ngày hôm nay. Người hài lòng rồi chứ? Ta không phải kẻ thù của con. Ngược lại, người mà con tự cho là cần bảo vệ, người sẽ bảo vệ con. Bọn họ bất cứ lúc nào cũng có thể đâm con một nhát. Chuyện này, ta cứ tưởng con năm 12 tuổi đã biết rồi. Người không sợ con sẽ đem toàn bộ sự thật nói ra bên ngoài sao? Con cứ nói đi. Nhưng con nghĩ sẽ có người tin sao? Tiểu Nhiên, Lý Uyển cũng vậy, Nhan Thị cũng vậy. Bọn họ chẳng qua chỉ là hòn đá cản đường trên con đường báo thù của con. Ta muốn giúp con đá bay hòn đá cản đường này, nhưng con không những không cảm ơn ta, mà còn khiến ta rất khó xử. Người đừng có nói những lời giả dối này nữa. Con bây giờ như vậy chẳng phải nhớ ơn người sao? Ôn Nhiên, con hãy nhớ kỹ, không có sự ủng hộ của ta, con chẳng là gì cả. Đáng ghét. Ta ghét cảm giác bị bỏ rơi này. Có lẽ là do trước đây sư phụ quá tốt với ta, tốt đến mức khiến ta nảy sinh ảo tưởng, gần như quên mất sư phụ cũng là một thương nhân, là một nhan bất lương khác. Lý Uyển, cô tin tôi tuyệt đối không nói cô đạo nhái. Những việc tôi đã làm, tôi tuyệt đối sẽ không chối bỏ. Nếu tôi là cô, tôi đã sớm không ở lại Nhan Thị rồi. Thà tự mình xin nghỉ việc cho đàng hoàng, vẫn còn một chút mặt mũi, còn hơn bị đuổi một cách nhục nhã. Cho nên, cô không phải tôi, cô cũng không thể trở thành tôi. Hôm nay Bernie sẽ ký hợp đồng với nhà cung cấp của Nhan Thị. Cô mà cướp được hợp đồng này, tôi sẽ tin cô. Gửi tôi địa chỉ ký kết, chờ tin tốt của tôi. Xin chào, tôi là người của phòng thiết kế Nhan Thị. Cô là nhân viên ở phòng thu mua phải không? Chúng ta đã mở thầu chưa? Chưa. Một nhà cung cấp tạm thời hủy bỏ việc tham gia đấu thầu. Số doanh nghiệp tham gia không đủ nên bị hủy bỏ rồi. Sẽ mở lại sau. Là nhà cung cấp nào vậy? Lôi Đức Phỉ Thúy. Tiêu rồi, sư phụ đã cướp mất họ rồi. Nhan Vọng Thư. Lý Tổng, ngài vẫn luôn là đối tác lâu dài của Nhan Thị chúng tôi, sao đột nhiên lại tạm thời hủy bỏ việc tham gia đấu thầu? Bạch Tổng đã đưa ra những điều kiện rất hậu hĩnh, chúng tôi làm ăn buôn bán, làm gì có chuyện đẩy thân tài ra khỏi cửa chứ? Đúng vậy, hợp tác rất quan trọng. Bạch Tổng xin chào, tôi muốn phỏng vấn ngài một chút, chính là cảm nhận của ngài về việc hợp tác với Lý Tổng lần này. Làm ăn buôn bán, dĩ nhiên là cùng có lợi, cùng phát triển rồi. Vẫn là chậm một bước. Xem ra muốn Lý Uyển tin tôi là không thể rồi. Tiểu Uyển, ba đã tìm con bao nhiêu năm, cuối cùng cũng tìm được rồi. Tiểu Uyển, ba thật sự là ba của con xem. Giấy xét nghiệm huyết thống,
Bao nhiêu năm nay, ba đã đi đâu? Ba có biết con sống trong cái nhà đó khổ sở như thế nào không? Con vất vả lắm mới tìm được một công việc. Con đem tất cả tiền đều đưa cho em trai, tất cả những gì tốt nhất trong nhà đều đưa cho em trai. Con khó khăn lắm mới có được một công việc, nhưng bây giờ vì ba làm con mất tư cách thi đấu. Rốt cuộc là tại sao? Tại sao lại đối xử với con như vậy? Tiểu Uyển, đều là lỗi của ba. Ba xin lỗi con. Ba sẽ bù đắp cho con. Bù đắp? Ba lấy gì mà bù đắp? Tiểu Uyển, ba không biết con thích gì. Con xem, đây đều là quà ba chuẩn bị cho con. Đây là đồ trang sức do bậc thầy thiết kế. Còn có những bộ trang phục cao cấp này. Nếu con không thích, ba sẽ mua cho con cái mới. Con thấy được không? Ba ơi, bây giờ cuối cùng đã có người thương yêu con rồi. Uyển Nhi, sau này ba sẽ thương con. Cho dù con muốn mặt trăng trên trời, ba cũng sẽ hái cho con. Vậy con muốn Nhan Vọng Thư được không? Sư phụ cũng không quan tâm tôi. Nhan Vọng Thư cũng không để ý đến tôi. Ngủ rồi sao? Sao vậy Lâm Trì? Đau dạ dày lại tái phát rồi. Đau. Đau ở đây sao? Đau. Còn ở đây? Đau. Ở đây thì sao? Đau. Sao rồi bác sĩ? Có nghiêm trọng không? Rất nghiêm trọng. Nghiêm trọng đến mức đến muộn chút nữa bệnh giả vờ sẽ khỏi hết. Diễn cũng giỏi đấy. Đừng đi được không? Mấy ngày nay tôi thật sự rất buồn. Nếu tôi nói bây giờ tôi muốn cưới anh, còn kịp không? Em thật lòng muốn lấy tôi, hay là vì mất đi chỗ dựa là Bạch Vĩ Lương mà tìm kiếm chỗ dựa mới? Tôi không muốn bị bắt nạt nữa. Anh có bằng lòng làm chỗ dựa cho tôi không? Bất kể em là thật lòng hay em có mục đích, tôi đều bằng lòng đánh cược cả Nhan gia vì em. Xin lỗi, ván cược này tôi nhất định phải thắng. Vậy nên đã chuẩn bị tốt để trở thành Nhan phu nhân chưa? Em đã chuẩn bị sẵn sàng rồi. Tôi sẽ giúp em về Nhan gia một cách long trọng. Sau này ở Nhan thị sẽ không ai dám bắt nạt em nữa. Vậy hôn lễ tôi muốn tổ chức ở nhà cũ của Nhan gia. Hơn nữa, nhất định phải có lời chúc phúc của chủ tịch. Tôi còn muốn ông nội chứng kiến tôi xuất giá. Đều theo ý em. Đinh tổng, tôi đến xin nghỉ phép. Tôi còn tưởng cô đến để xin nghỉ việc. Nếu tôi là cô, tôi cũng không dám quay lại đây. Cô không phải nói là cô có thể giành lại đơn hàng của Nhan thị sao? Đơn hàng đâu? Lý Uyển, đừng quên người đàn bà này trước đây đã chèn ép cô thế nào. Cô theo cô ta thì có kết cục tốt đẹp gì chứ? Trước đây còn tưởng cô là tiểu thư tập đoàn Bernie, không ngờ lại diễn ra một vở kịch ở trong phòng ban chúng ta. Tiểu thư thật giả gì nữa chứ? Sư phụ cô không nói cho cô biết sao? Tôi mới là con gái ruột của ông ấy. Tất cả những gì cô có được từ cha tôi sẽ lấy lại tất cả. Hèn chi tài năng thiết kế của cô lại tốt như vậy, hóa ra là được di truyền từ Bạch Vĩ Lương. Dù sao thì sư phụ tôi cũng đã nuôi tôi 10 năm. Có lẽ tôi phải đi chúc mừng ông ấy một chút. Cuối cùng cũng đã tìm được đứa con gái riêng của mình. Con gái riêng? Lý Uyển? Không, Bạch Uyển. Sư phụ tôi không nói với cô sao? Ông ấy có vợ rồi. Cô nói Bạch Vĩ Lương dám đưa cô về Bạch gia nhận tổ quy tông sao? Năm đó Bạch Vĩ Lương chỉ là một chàng rể
của Ôn gia mà thôi. Nhờ vào tài lực của Ôn gia mới tạo ra được Bernie. Cô nói vậy, cô rõ ràng là đang ghen tị với tôi. Bởi vì cha đã tìm thấy tôi. Cô sắp bị đuổi ra khỏi Bạch gia rồi. Không cần các người đuổi. Hôm nay tôi đến để xin nghỉ kết hôn. Sau này tôi sẽ là Nhan phu nhân, còn cô sẽ không bao giờ bước vào được cửa lớn nhà họ Nhan nữa. Lâm Chỉ, cô nói dối. Nhan Vọng Thư không thể nào cưới cô được. Cô ấy không nói dối. Tôi sẽ cưới cô ấy. Cái gì? Anh lại muốn kết hôn với cô ta? Cô ta đạo nhái tác phẩm, làm tổn hại lợi ích công ty. Anh lại muốn cưới một người đàn bà như thế? Lý Uyển, cái tát này là cô nợ tôi. Sau này đừng nói với tôi như vậy. Nhan lão gia, hôm nay tôi nhận được một thiệp mời cưới. Chú rể là Vọng Thư. Vọng Thư và ai? Lâm Trì. Chỉ cần tôi còn sống một ngày, Lâm Trì đừng hòng bước vào cửa nhà họ Nhan. Khi nào con nghĩ thông suốt rồi, dứt khoát với người đàn bà đó, khi đó hãy đứng dậy. Lâm Trì, nếu lần này tôi gạo nấu thành cơm rồi, xem hôn lễ này của cô tổ chức như thế nào. Vọng Thư, anh quỳ lâu vậy rồi, uống chén trà đi. Cô mau đi đóng cửa lại. Được. Vọng Thư, cô cũng uống đi. Vọng Thư, nóng quá. Vọng Thư, Nhan Vọng Thư, ngươi là ai? Cút ra ngoài. Chuyện hôm nay, nếu cậu dám nói ra ngoài một chữ, cậu biết hậu quả rồi đấy. Tôi sẽ giữ bí mật. Nhưng nếu cô tiếp tục nhắm vào Lâm Trì, tôi sẽ tung những tấm ảnh này ra ngoài. Lâm Trì con đàn bà điên đó có gì tốt chứ? Anh thích cô ta đến vậy sao? Đinh Giao, cô đã chạm đến giới hạn của tôi rồi. Trước đây cô tự biên tự diễn, khiến tôi lầm tưởng cô bị cưỡng gian và cảm thấy có lỗi với cô. Nhưng tôi đều biết chân tướng cả rồi, chỉ là không vạch trần cô thôi. Nếu cô muốn giấu, vậy tôi sẽ giúp cô một tay. Vọng Thư, anh tha thứ cho tôi được không? Vọng Thư, xin lỗi, tôi sai rồi. Nhà họ Nhan chẳng phải vẫn luôn rất kén chọn sao? Sao lại cưới một cháu dâu lai lịch không rõ ràng? Hơn nữa, chuyện trọng đại như kết hôn, Nhan lão gia có vẻ không vui chút nào. Anh đã làm thế nào để chủ tịch đồng ý cho anh cưới tôi vậy?
Sau này em sẽ biết. Nhan Vọng Thư, tên đạo đức giả, khốn nạn. Hôm nay tôi sẽ cho mọi người thấy bộ mặt thật của anh là gì. Tối qua Nhan Vọng Thư đã bỏ thuốc tôi. Anh ta còn cưỡng gian tôi. Những vết thương này của tôi đều do anh ta đánh. Đinh Giao, cô đừng có ngậm máu phun người. Người đâu? Đuổi cô ta ra ngoài. Làm đủ trò chưa? Thưa các vị đồng nghiệp, thật đáng cười. Thằng cháu tôi làm việc hấp tấp, hôm nay lại gây ra một trò hề như thế này. Cuộc hôn nhân này không được tính. Giải tán đi. Sao lại không được tính? Con và Lâm Trì đã đăng ký kết hôn rồi. Dù ông có công nhận hay không, em ấy vẫn là con dâu hợp pháp của nhà họ Nhan. Con muốn làm ta tức điên sao? Nghe nói nhà họ Nhan đời đời làm thiết kế trang sức. Ghét nhất là đạo nhái. Vậy mà người thừa kế của Nhan thị lại muốn cưới một người có nhiều tiền án đạo nhái về làm vợ. Nhà họ Nhan đây là đang tự hủy hoại thanh danh. Nhan lão gia này sáng suốt cả đời, hồ đồ trong một khoảnh khắc. Lâm Trì không đạo nhái, cũng sẽ không đạo nhái. Nếu không đạo nhái, vậy thì đưa bản thảo vẽ tay ra thử xem. Đúng vậy, đúng vậy. Đây đúng là một ý kiến hay đấy. Tôi tuổi đã cao, bao nhiêu năm nay vẫn chưa tận mắt thấy ai vẽ bản thảo. Làm cho họ xem đấy. Tôi tin. Lâm Trì, không, phải gọi em là Ôn Nhiên. Đã đến lúc thể hiện thực lực thật sự của em rồi. Thực lực của người thừa kế tập đoàn Ôn thị. Tôi chưa bao giờ thấy có ai vẽ tay bản thảo mà còn rất khéo léo. Phải nhanh chóng chụp lại. Chủ đề trang sức mùa tới của chúng ta đã có rồi. Người có tài như vậy thì cần gì phải đạo nhái chứ? Người khác sao chép cô ấy nói vậy còn nghe được? Không thể nào. Thủ pháp này tôi mới chỉ thấy ở một người. Giờ có thể chứng minh thực lực của tôi rồi chứ? Bây giờ mọi người tin vợ tôi tuyệt đối sẽ không làm chuyện đạo nhái rồi nhỉ? Cô rốt cuộc là ai? Quỳ xuống. Lâm Trì rốt cuộc là ai? Là Ôn Nhiên. Con rõ ràng biết thân phận thật của cô ta mà vẫn cưới cô ta. Còn đây là dẫn sói vào nhà. Nhà họ Nhan sớm muộn gì cũng bị hủy trong tay con. Vừa rồi chủ tịch gọi anh ra ngoài. Nói gì vậy? Không có gì. Bảo tôi xin lỗi em. Chỉ vậy thôi. Không còn gì khác nữa. Dĩ nhiên là không còn gì khác. Em sẽ không giấu giếm chuyện gì với tôi chứ? Đừng hỏi nữa. Tôi không muốn trong đêm tân hôn lừa dối chồng mình. Có tôi ở đây, tôi sẽ bảo vệ em. Giá mà thời gian có thể dừng lại ở ngày hôm nay thì tốt biết mấy. Không có thù hận, chỉ có một đôi vợ chồng nhỏ yêu thương nhau. Đây chẳng phải là Nhan phu nhân sao? Sao gả vào nhà họ Nhan rồi mà vẫn phải ra ngoài làm việc sao? Tổng giám đốc Đinh, tôi thật sự bội phục sức chịu đựng của cô. Hôm qua ở đám cưới của tôi bị người ta làm nhục như vậy mà còn mặt mũi đến công ty. Kẻ chân đất không sợ kẻ mang giày. Tôi có gì phải sợ chứ? Cùng lắm thì chó cùng rứt dậu. Tôi khinh. Cô ta là cái thá gì mà Nhan phu nhân, toàn là lừa đảo. Cô ở tập đoàn Nhan thị chỉ là một trợ lý thiết kế hạng bét. Lý Uyển, chuyện cô làm ầm ĩ ở đám cưới của tôi đã không truy cứu nữa. Nhưng cô còn dám truy cứu sao? Nhan lão gia vốn không coi trọng cô. Từ trước khi cưới đã làm công chứng tài sản rồi. Cô một đồng cũng không lấy được. Bản thân tôi cũng không muốn tiền. Cô lừa ai vậy? Cô vào tập đoàn Nhan thị quyến rũ Nhan tổng, chẳng phải là vì tiền của tập đoàn Nhan thị sao? Tôi đến tập đoàn Nhan thị là để làm tốt công việc thiết kế. Hôm qua ở đám cưới tôi đã chứng minh rồi.
Tiện nhân, ai mà biết được cô lại giở trò gì đây? Nhà thiết kế Lâm. Vương phu nhân, sao bà lại đến đây? Nếu bà cần trang sức mới, cứ gọi điện cho chúng tôi là được. Chúng tôi sẽ cử người mang đến tận nhà cho bà. Tôi tìm Lâm Trì. Nhà thiết kế Lâm. Cô là cái thá gì? Vương phu nhân, Lâm Trì, cô ta chỉ là một trợ lý thiết kế hạng bét. Cô ta không xứng đáng phục vụ khách hàng triệu đô như bà. Đúng vậy, Vương phu nhân, tôi là tổng giám đốc thiết kế Đinh Giao. Để tôi phục vụ bà. Tôi ở đám cưới của Nhan tổng đã thấy được thực lực của nhà thiết kế Lâm. Cô ấy giỏi hơn bất kỳ ai trong số các cô. Tôi muốn cô ấy phục vụ. Tổng giám đốc Đinh, bây giờ tôi có thể phục vụ Vương phu nhân được chưa? Cô hỏi cô ta làm gì? Cô ta là tổng giám đốc, cái quái gì? Đến cả một bản thiết kế cũng không làm ra được. Cảm ơn Vương phu nhân đã tin tưởng tôi. Đừng nói vậy. Lúc đầu tôi nghe những lời đó, tôi cũng không tin tưởng cô. Nhưng sau đó, nhìn thấy bản thiết kế cô tự tay vẽ, tôi mới biết đây mới là người mình cần. Nhất định không được nghe lời gièm pha của người khác. Bà đi thong thả. Được. Tạm biệt bà. Tạm biệt. Còn không mau quỳ xuống. Cô có phải đã quên mục đích của mình rồi không? Yêu Nhan Vọng Thư rồi sao? Đi yêu cái thứ con cháu của kẻ thù mình. Tôi không có. Tôi gả vào Nhan gia là để có được bằng chứng phạm tội của Nhan Bất Lương. Tôi muốn hắn ta ngồi tù, để Nhan gia tan cửa nát nhà. Đợi cô thu thập bằng chứng thì đến bao giờ? Không màu không mùi, lấy mạng người không dấu vết. Cô phải nắm chắc cơ hội này. Tất cả những điều này sắp kết thúc rồi. Nếu Vọng Thư biết tôi là người lấy mạng ông nội anh ấy, liệu anh ấy có hận tôi không? Chờ đã. Canh nguội rồi, tôi đổ cho ông bát khác. Có phải cô đã bỏ thuốc độc vào canh để đầu độc tôi phải không? Bỗng dưng thấy có lỗi sao? Ông ta đang thăm dò tôi, hay đã biết thân phận của tôi rồi? Cô ngẩn người ra đó làm gì? Sao không trả lời? Con nhỏ quê mùa này đúng là không hiểu quy củ. Tôi muốn hại ông thì có tới 100.000 cách lận. Hạ độc chỉ là một trong số đó. Con bé này thật là mồm miệng lanh lợi. Chẳng trách Vọng Thư thích cô. Chẳng phải chủ tịch thích nghe lời thật lòng sao? Vậy thì nói cho tôi một câu thật lòng. Cô rốt cuộc là ai? Cách vẽ bản thiết kế của cô hôm đó là học từ ai? Chẳng phải chủ tịch đã điều tra tôi rồi sao? Giám đốc thiết kế của Bernie, con gái của Bạch Vĩ Lương. Sau đó Bạch Vĩ Lương tìm được con gái ruột, liền đá tôi ra ngoài. Những thông tin này chẳng phải ngài đều biết sao? Cách vẽ tranh của cô khiến tôi nhớ đến một người bạn cũ. Vậy người bạn cũ của chủ tịch là ai vậy? Khi nào cô bằng lòng gọi tôi một tiếng ông nội, bằng lòng kể cho tôi nghe về quá khứ của cô, thì tôi sẽ kể cho cô nghe câu chuyện giữa tôi và người bạn cũ đó như thế nào. Vậy mong câu chuyện của chủ tịch đáng để tôi mong đợi. Ông nội, hai người đang nói chuyện gì vậy? Sôi nổi thế. Ông mệt rồi, nên nghỉ ngơi thôi. Hai đứa cũng đi ngủ đi. Những gì em muốn làm, tôi đều sẽ giúp em. Mong em đừng làm tổn thương ông.
Cần dấu vân tay của ông cụ. Chủ tịch, tôi không hiểu rõ về khối đá thô này lắm. Ngài xem kỹ nhé. Là một nhà thiết kế, bình thường cô đều đeo găng tay để xem đá thô sao? Cô không biết đeo găng tay sẽ ảnh hưởng đến cảm giác và trọng lượng sao? Sao có thể phạm phải sai lầm sơ đẳng như vậy chứ? Xin lỗi, lần sau sẽ không tái phạm nữa. Cảm ơn ông, bảo bối. Mỗi năm sinh nhật, ông đều tặng con một món trang sức khác nhau nhé. Ông, cuối cùng con cũng đợi được đến ngày hôm nay. Con nhất định phải lấy lại tất cả những gì mình đã mất. Chào mọi người. Hoan nghênh các vị khách quý cũng như các bạn bè đồng nghiệp truyền thông đến tham dự buổi ra mắt sản phẩm mới của tập đoàn trang sức Nhan Thị. Sản phẩm mới lần này của tập đoàn trang sức Nhan Thị chính là tập đoàn trang sức Nhan Thị hoàn toàn sao chép thiết kế của tập đoàn trang sức Ôn Thị. Chuyện gì vậy? Người nắm quyền lúc đó của tập đoàn trang sức Nhan Thị, Nhan Bất Lương, đã bức Ôn Thực Sơ, người đứng đầu tập đoàn trang sức Ôn Thị, đánh cắp các ý tưởng thiết kế của Ôn Thị, lấy đi vô số trang sức, rồi sao chép toàn bộ. Vậy mà còn ở đây không ngại mà lớn tiếng trình bày ý tưởng thiết kế. Có phải là vụ thảm sát diệt môn mấy năm trước của tập đoàn Ôn Thị không? Nghe nói tập đoàn trang sức Ôn Thị từ đó bật vô âm tín, thị trường hoàn toàn bị tập đoàn trang sức Nhan Thị chiếm lĩnh. Đây chẳng phải là cạnh tranh không lành mạnh tiêu chuẩn sao? Lần này tin nóng hổi rồi đây. Ba, chuyện gì vậy? Đây là cơ hội cuối cùng để con gả cho Nhan Vọng Thư. Tẩy chay đạo nhái, tẩy chay Nhan Thị trang sức, tẩy chay đạo nhái, tẩy chay Nhan Thị trang sức, tẩy chay đạo nhái, tẩy chay Nhan Thị trang sức, tẩy chay đạo nhái, tẩy chay Nhan Thị trang sức, tẩy chay đạo nhái, tẩy chay Nhan Thị trang sức. Bản thiết kế trang sức mùa tới của chúng ta đã có chưa? Có rồi. Đẹp quá. Hơn nữa, còn hoàn toàn phù hợp với chủ đề mùa này của chúng ta. Vậy thì cô đã vất vả rồi. Nhà thiết kế Lâm. Đại cuộc sắp sụp đổ. Nhà họ Nhan sắp diệt vong rồi. Xin lỗi. Nội bộ tập đoàn Nhan Thị đã xuất hiện một số vấn đề. Tôi nhất định sẽ điều tra rõ ràng càng sớm càng tốt. Tại đây, thay mặt Nhan Thị, xin lỗi mọi người. Tập đoàn Nhan Thị của các người nhiều lần bị tố cáo đạo nhái. Chẳng lẽ các người không muốn giải thích một chút sao? Nghe nói vợ ngài vẫn luôn bị tình nghi đạo nhái, nhưng ngài vẫn luôn bảo vệ cô ấy. Chẳng lẽ đây chính là nguyên tắc kinh doanh của tập đoàn Nhan Thị sao? Nhan Thị sẽ bị hủy hoại trong tay của đời chủ tịch này sao? Đạo nhái, tẩy chay các người, tẩy chay Nhan Thị. Cô còn mặt mũi đến đây? Tất cả là tại cô. Nhan Thị tiêu đời rồi. Tôi còn tưởng cô thực sự có bản lĩnh, hóa ra toàn là đạo nhái. Từ khi Lâm Trì đến, tập đoàn Nhan Thị liền liên tục xảy ra chuyện. Lâm Trì đổ tai họa. Cô cũng xứng làm Nhan phu nhân sao? Dù cô ấy đã làm gì, cô ấy vẫn là Nhan phu nhân. Nhan tổng, tại sao anh lại luôn bảo vệ cô ta vậy? Cô ta vẫn luôn hãm hại anh. Chúng ta đi. Chuyện hôm nay thực sự là do em làm, đúng không? Là tôi khiến cổ phiếu của tập đoàn Nhan Thị rớt giá thảm hại. Anh hận tôi không? Đói chưa?
vẫn chưa nếm thử tay nghề của tôi. Để tôi trổ tài cho em ăn. Nhan Vọng Thư, anh đừng giả ngu nữa. Tôi không quan tâm đến những thứ phù du bên ngoài. Chỉ cần có em là đủ. Nếu tôi khiến nhà anh tan cửa nát nhà, anh cũng không quan tâm sao? Em vẫn không chịu nói cho tôi biết em là ai, đúng không? Em đã từng yêu tôi chưa? Em không yêu tôi cũng không sao. Tôi yêu em là được rồi. Đừng rời xa tôi được không? Em muốn gì tôi cũng cho em. Cả Nhan gia đều cho em. Có anh trong đời, cuộc sống cay đắng của tôi cuối cùng mới có chút ngọt ngào. Tôi thừa nhận tôi đã yêu anh rồi. Không ổn rồi. Lão già bị nhồi máu cơ tim. Bệnh nhân không có vấn đề gì lớn, chỉ cần chú ý nghỉ ngơi nhiều là được. Cảm ơn bác sĩ. Ông nội ông sao rồi? Vọng Thư, con ra ngoài trước đi. Ta muốn nói chuyện với Lâm Trì một lát. Lâm Trì, ta nên gọi ngươi là Ôn Nhiên. Ông đã biết từ lâu rồi. Ta biết. Ngươi là vì muốn báo thù cho ông nội ngươi. Ta không còn gì để nói. Ngươi cứ lấy mạng ta đi. Ta sẽ xuống tạ tội với ông nội ngươi. Ta sẽ không hại ông nữa. Ta còn sẽ chữa khỏi cho ông. Ta muốn để ông sống mà chuộc tội. Bây giờ ta muốn mất mạng, nhưng ngươi lại không cho phép. Để ông mất mạng như vậy, chẳng phải quá hời cho ông rồi sao? Ta biết ngươi và Vọng Thư là thật lòng yêu nhau, nhưng chỉ cần ta còn sống, ngươi sẽ không buông bỏ được thù hận, cũng không cách nào thật lòng chấp nhận Vọng Thư. Chỉ khi ta mất mạng, Vọng Thư của ta mới có thể có được hạnh phúc. Ta đã từng có cả vạn lần xúc động muốn lấy mạng ông, nhưng ông là ông nội của Vọng Thư. Ta không nỡ để chàng ấy đau lòng. Nhan tổng, công ty chúng ta đã không thể trả lương nữa rồi. Nhan tổng, đây là đơn xin từ chức của tôi, xin ngài phê duyệt. Nhan tổng, giá cổ phiếu công ty chúng ta đã giảm sàn rồi. Công ty đã không còn cứu vãn được nữa rồi. Ngài mau nghĩ cách đi. Những người muốn đi, ta sẽ để các ngươi rời đi. Ta có cách cứu tập đoàn Nhan Thị. Cô có thể có cách gì? Chàng cưới ta đi. Ta nguyện dùng toàn bộ tài sản của Bạch gia giúp Nhan Thị vượt qua khó khăn. Nghiệp chướng do ta gây ra, ta tự mình gánh chịu. Chuyện của thế hệ các ngươi, ta không quản được, cũng không muốn quản nữa. Ông nội con, Nhan Vọng Thư, đơn ly hôn. Chúng ta ly hôn đi. Nàng rốt cuộc có trái tim không? Không có. Bây giờ không có, sau này không có, tương lai càng không có. Ta 12 tuổi đã từng nếm trải mùi vị nhà tan cửa nát. Ta không muốn chàng cũng nếm trải mùi vị đó, bởi vì ta yêu chàng. Ta không muốn nhìn thấy chàng chịu khổ. Ta sẽ giúp chàng giữ lại Nhan Thị. Sư phụ, con cầu xin người, con cầu xin người đừng đối với Nhan gia truy đuổi tới cùng nữa. Con sẽ ly hôn với Nhan Vọng Thư. Tiểu Nhiên, con là huyết mạch cuối cùng của Ôn gia, cũng là người duy nhất kế thừa thủ nghệ của Ôn gia. Thế nhưng con vì một nam nhân lại từ bỏ báo thù, vì một nam nhân lại quỳ ở đây cầu xin ta. Con thật khiến ta thất vọng. Sư phụ, phải làm thế nào người mới cứu Nhan gia? Muốn cứu nhà họ Nhan cũng được, nhưng trên thương trường thường coi trọng trao đổi ngang giá. Con muốn ta cứu nhà họ Nhan, con phải dùng kỹ thuật hoa ti của Ôn gia để đổi. Được, con đáp ứng người.
Vậy ta muốn con đem kỹ thuật hoa ti làm quà cưới, tặng cho muội muội Uyển Nhi. Được, con sẽ chúc muội muội Uyển Nhi tân hôn hạnh phúc. Chàng xem ta đeo sợi dây chuyền này có đẹp không? Đẹp. Hôm nay sẽ có rất nhiều khách khứa đến. Chàng tốt nhất là tỏ ra vui vẻ một chút. Trong lòng chàng dù không cam lòng thì cũng phải nể mặt nhà họ Bạch và nhà họ Nhan của chàng. Dù miễn cưỡng, chàng cũng phải cười cho ta. Lý Uyển, ta cưới muội là vì nhà họ Nhan, đừng được voi đòi tiên. Cười một cái khó vậy sao? Cười đi. Chàng mau cười lên. Chàng lấy nhiều tiền của nhà ta như vậy, ta bảo chàng cười. Lý Uyển, muội điên rồi. Ta điên. Ôn Nhiên, không ngờ ngươi lại đến tham dự hôn lễ của ta. Quét đi, quét sạch sẽ vào. Căn phòng này có chút xui xẻo. Ta đến giúp chồng cũ của ta quét sạch vận xui. Ngươi cút ra ngoài cho ta. Hôn lễ của ta không hoan nghênh ngươi. Là Bạch Vĩ Lương bảo ta đưa cho ngươi quà mừng tân hôn, kỹ thuật hoa ti gia truyền của Ôn gia. Tay nghề tốt như vậy lại rơi vào tay kẻ tâm thuật bất chính như ngươi, thật đáng tiếc. Nàng đừng như vậy. Nếu nàng không muốn, ta sẽ đưa nàng đi ngay bây giờ. Tân lang đang nói gì vậy? Ta là vợ cũ của chàng. Vị bên cạnh này mới là tân nương của chàng. Ngươi lại giả vờ đáng thương gì nữa? Đồ tiện nhân. Nhan Vọng Thư, chàng mà đi, ta sẽ khiến nhà họ Nhan khuynh ra bại sản. Buông ta ra. Nàng có thai rồi phải không? Ta sẽ bỏ nó, sẽ không làm phiền chàng. Không được bỏ. Đây là con của chúng ta. Vậy ta có thể tự nuôi, không liên quan đến chàng. Bây giờ thì nàng không chạy thoát được rồi. Lâm Trì, chúng ta phải bên nhau trọn đời. Buông ta ra, ta có chuyện muốn nói với chàng. Nói đi, ta không phải Lâm Trì. Ta biết, ta cố ý tiếp cận chàng. Ta biết, ta tiếp cận chàng là để trả thù. Ta biết, ta suýt lấy mạng ông nội chàng. Ta biết. Sao chàng biết hết vậy? Ta còn biết, nàng là Ôn Nhiên của năm đó, đòi hộp hương hoa văn từ tay ta năm xưa. Trả lại cho tôi. Đó là của ông tôi. Trả lại cho tôi. 10 năm qua, tôi vẫn luôn tìm em. Tôi cứ nghĩ, khi nào tìm được em rồi, sẽ không để em phải chịu bất kỳ tổn thương nào nữa. Năm đó thấy em khóc như vậy, tim tôi như tan nát. Nhóc con, yêu sớm hả? Có phải từ năm 15 tuổi đã thích tôi rồi không? Đúng, lúc đó đã thích em rồi. Tên tiểu tử Nhan Vọng Thư này lại dám bỏ trốn khỏi hôn lễ. Nhà họ Nhan các người dạy dỗ con cháu như vậy sao? Cháu tôi sáng suốt, nó biết ai mới phù hợp với mình. Nếu nhà họ Nhan các người lần này không thực hiện hôn ước, thì toàn bộ đầu tư của nhà họ Bạch tôi sẽ rút lại hết. Rút thì rút đi. Lão già sắp xuống mồ như tôi, còn làm được gì cho cháu nữa chứ? Ông Uyển Nhi, ba sẽ làm chủ cho con. Ba sẽ làm chủ cho con. Nhan Vọng Thư tiên sinh, anh có đồng ý cưới Ôn Nhiên tiểu thư làm vợ không? Tôi đồng ý. Ôn Nhiên tiểu thư, cô có đồng ý lấy Nhan Vọng Thư tiên sinh không? Tôi đồng ý. Lần này, cuối cùng tôi cũng có thể nói tôi đồng ý với cái tên Ôn Nhiên. Ông nội, ông ở trên trời cũng sẽ chúc phúc cho cháu phải không? Giờ nhà họ Nhan đã phá sản rồi. Nhan phu nhân, em đã sẵn sàng bắt đầu lại từ đầu với anh chưa? Tiểu Nhiên, ông xin lỗi con.
Nhà họ Nhan có quá nhiều kỷ niệm không vui đối với con. Sau đám cưới này, căn nhà này sẽ bị đem đi bán đấu giá. Chỉ cần 3 người chúng ta ở bên nhau, dù ở đâu cũng là nhà. Cho con hỏi, con có thể hôn cô dâu của con không? Được. Ý tưởng thiết kế trang sức lần này của chúng tôi là xuất phát từ trái tim. Trải qua bao nhiêu chuyện, cuối cùng tôi cũng có thể là chính mình, là Ôn Nhiên chân chính. Mong mọi người tiếp tục ủng hộ tập đoàn trang sức Ôn Diên cho ra mắt sản phẩm mới. Ông nội, cháu đã giúp nhà họ Ôn lấy lại tất cả những gì thuộc về mình rồi. Cũng đã tìm được hạnh phúc của riêng mình. Nếu ông ở trên trời nhìn thấy, cũng sẽ chúc phúc cho cháu phải không? Ông nội, ông cứ yên tâm. Con sẽ dùng cả đời để bảo vệ Tiểu Nhiên. Nếu con đối xử không tốt với em ấy, ông hãy mang con đi. Ông nội vẫn còn ở đây mà, nghiêm túc chút đi. Để ông em thấy em cười thì cũng đáng mà.